Bạn có tin nổi không? Thập niên 70, một con bé ngốc 5 tuổi lại có thể lôi ra được 20 kẹo sữa thì phải lấy hiệu thỏ trắng, rồi còn cắt thêm cho cháu trai tôi một miếng vải nữa. Đúng là vậy thật. Phải biết rằng vào những năm 70, phiếu vải còn quý giá hơn cả phiếu thịt ngày Tết. Họ lấy những thứ đó từ đâu ra vậy? Ha ha. Giao hạt yêu yêu của nương ơi. Phu nhân ngồi bên cạnh đứa nhỏ, khóc đến mức không kìm nén được. Hệ thống khởi động lại thành công. Phát hiện dấu hiệu sinh tồn của ký chủ đang rất yếu. Kích hoạt chức năng tự cứu. Người nhà họ Hoa ở trong phòng, họ nhìn đứa bé gái trên khang với vẻ mặt đầy đau xót. Bác sĩ Trần Đất thở dài một tiếng, chuẩn bị rời đi. Hai đứa trẻ nhỏ, đôi mắt rưng rưng lệ nhìn đứa bé gái trên khang. Tiểu Di. Trong những tiếng nức nở nghẹn ngào, bàn tay nhỏ của đứa bé trên khang khẽ động đậy một chút, sau đó lại im lìm không động tĩnh. Đứa con trai lớn bên cạnh khang đầy vẻ không thể tin nổi. Cậu bé dụi dụi mắt. Đứa con trai nhỏ hơn sụt sịt mũi, hút nước mũi ngược trở vào. Sau đó hai đứa trẻ áp sát vào cạnh khang, trợn tròn đôi mắt, nhìn chằm chằm không chớp mắt vào tay đứa bé gái. Tiểu Di ơi! Dưới tiếng gọi của hai đứa nhỏ, ngón tay của đứa bé trên khang lại khẽ cử động. Bà ngoại nhìn kìa. Tay của Tiểu Di đang động đậy. Phu nhân lại nhìn thấy đứa bé, ngón tay khẽ cử động. Bà khẽ gọi, Giao Giao, yêu nhi của nương ơi. Con mau mở mắt ra nhìn nương đi. Dấu hiệu sinh tồn đang tăng lên. Thật đáng mừng. Chúc mừng ký chủ đã giữ được mạng nhỏ. Cơ thể đứa bé gái trên khang khẽ run lên, giống như đang đấu tranh với tử thần. Giao Giao, trong tiếng gọi dồn dập của phu nhân, đứa bé gái từ từ tỉnh lại. Có nương ở đây, yêu yêu đừng sợ. Nhị tỷ phu của con đã đi mượn xe rồi. Nương sẽ đưa con đến bệnh viện trên trấn ngay lập tức. Cho dù bác sĩ có nói không chữa được nữa, nhưng chỉ cần còn một hơi thở, nhà họ Hoa chúng ta sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Lúc này, người được gọi là nhị tỷ phu đang nhanh chóng chạy về phòng. Vừa chạy vừa gọi, cha, mẹ, xe máy cày từ trên trấn đã về rồi. Con đã nói xong với Hoa Tam ca rồi. Anh ấy đang đứng dưới cây dương ở đầu thôn chờ nhà mình. Lão đang nghe vậy vội vàng tiến tới bế lấy cô con gái nhỏ, nhanh chân chạy về phía cây dương ở đầu thôn. Vương Thục Cầm nắm chặt túi tiền, vội vã đuổi theo sau. Dù đã được hệ thống cứu chữa, nhưng vì mất quá nhiều máu, nên Hoa Ngọc Giao vẫn còn hơi choáng váng, nằm gọn trong vòng tay của cha mình. Trong lòng cô bé trào dâng niềm hoài niệm. Vòng tay này đã rời xa cô quá lâu rồi. Người đàn ông được gọi là cha kia bước chân không nghỉ, dịu dàng đáp lại một tiếng, ơi, có cha ở đây rồi. Lúc này, dưới bóng cây nơi đầu thôn, một nhóm người đang lo lắng ngóng nhìn về phía xa. Tới rồi. Sau khi thấy người đến, họ lấy ra những tờ tiền giấy được xếp gọn gàng. Đợi đến khi người tới trước mặt thì liền nhét hết tiền vào tay Vương Thục Cầm. Sau khi xe máy cày rời khỏi đầu thôn, Vương Thục Cầm từ từ mở lòng bàn tay ra. Khi bà thấy trong tay mình có 8 tờ tiền giấy này, hai hàng lệ nóng lập tức rơi xuống. Bên cạnh bà, Lão Đa cũng nhìn thấy những tờ tiền trong tay vợ. Ông khẽ thở dài, cứ cất đi đã, đợi đến khi quyết toán cuối năm rồi trả sau. Ký chủ, bản hệ thống lại vừa cứu được mạng nhỏ của cô một lần nữa đấy. Cô định báo đáp bản hệ thống thế nào đây? Nếu không phải do ngươi làm việc không đáng tin, lúc đưa ta quay về lại hại ta trở thành một đứa trẻ ngốc, thì suýt chút nữa ta đã chết thêm lần nữa rồi. Hệ thống không một chắp hai tay lại, vẻ mặt đầy ủy khuất nói, bản hệ thống cũng đâu có muốn thế. Chẳng phải là khi đưa ký chủ xuyên qua thời không đã tiêu hao hết sạch năng lượng rồi sao? Ai mà biết được sẽ xảy ra sự cố chứ. Chuyện này nói đi cũng phải nói lại, cũng tại ký chủ cả thôi. Bản hệ thống chẳng qua chỉ là đi sang hệ thống khác làm khách một lát thôi mà. Mới đi được bao lâu đâu, vừa quay lại thì cơ thể cô đã lạnh ngắt rồi. Nếu không phải lỡ tay cùng ký chủ thực hiện khế ước linh hồn liên kết, lúc ký chủ xác chết, chúng đều tự động hủy liên kết rồi. Vậy thì mới có những chuyện sau này chứ. Đúng là một sai lầm hận cả ngàn đời mà. Nên chỉ có thể trách tôi thôi. Chẳng phải là trách ngươi sao? Hệ thống này vì để đưa cô về quá khứ mà chẳng còn lại chút năng lượng nào, làm gì còn cách nào giúp cô thoát ra nữa. Tuy tôi rất cảm ơn người đã để tôi quay về quá khứ, để tôi có thể gặp lại cha mẹ và các chị gái, nhưng tại sao ngươi không điều khiến cho tôi xuyên về lúc 7-8 tuổi, cứ phải quay về lúc còn trong bụng mẹ mới được? Chuyện này sao mà hệ thống có thể kiểm soát được chứ? Đều là ngẫu nhiên cả thôi, được không? Có thể thuận lợi quay về đã là tốt lắm rồi. Hoa Ngọc Giao nghe vậy thấy hệ thống nói cũng không sai. Dù sao thì bây giờ cô bé cũng đã trở về. Lúc người thân vẫn còn đông đủ, mọi thứ đều có thể cứu vãn. Có điều, một hệ thống tiêu tiền như ngươi mà đến thời đại này, liệu có ổn thật không? Ngươi chắc chắn có thể hoàn thành nhiệm vụ chứ? Đối với một hệ thống báo thù như ta, nhiệm vụ của thực có vẻ hơi khó khăn một chút.
Ở cái thời đại vật chất thiếu thốn này, bây giờ cho dù có đưa cho ta 1 hào, ta cũng chẳng biết phải tiêu thế nào. Hesi, sao ta lại vớ phải một ký chủ như cô chứ? Thôi bỏ đi, ta đi tìm hệ thống chính nghĩ cách đây. Một lát nữa sẽ quay lại. Đúng ra là sao mình lại vớ phải một cái hệ thống chẳng đáng tin thế này. Được rồi, đến bệnh viện. Bác sĩ đã kiểm tra kỹ lưỡng cho Hoa Ngọc Giao, một lượt từ đầu đến chân, sau đó băng bó lại vết thương trên đầu cho cô bé. Đứa trẻ đã tỉnh táo rồi, chắc là không sao nữa đâu, chỉ là mất máu quá nhiều nên hiện tại cơ thể hơi yếu, tuy nhiên tình hình não bộ rất phức tạp. Vì vậy chúng tôi khuyên nên nằm viện để theo dõi, có vấn đề gì thì cũng kịp thời cứu chữa. Vâng, cảm ơn bác sĩ nhiều ạ. Bác sĩ nói nhập viện thì chúng tôi nhập viện. Đi làm thủ tục trước đã. Cha mẹ ơi, bình thường con cái út cũng hay gọi họ là cha mẹ, nên họ không phát hiện ra có vấn đề gì. Yêu Yêu còn đau không? Mẹ Yêu Yêu không đau. Vương Thu Cầm đau lòng sờ nắn khuôn mặt con gái út. Trong lòng nghĩ sao có thể không đau được chứ. Đột nhiên tay bà khựng lại, kinh ngạc nhìn vào mắt Hoa Ngọc Giao. Yêu Yêu, con vừa nói cái gì? Mẹ Yêu Yêu không đau. Hoa lão đang ngồi bên kia kinh ngạc đứng dậy, nhìn con gái út khẳng định nói. Giao Giao, con khỏi rồi sao? Hoa Tam ca bước tới nhìn em gái nhỏ, kích động nói. Giao Giao, em không còn ngốc nữa rồi. Tỉnh dậy sau một giấc ngủ, tôi đã trở về 5 năm tuổi. Tôi tên là Yêu Yêu, đã làm kẻ ngốc suốt 5 năm, và tiện thể còn liên kết với một hệ thống. Giao Giao, con thực sự khỏi rồi sao? Con có biết ta là ai không? Nhị tỷ phu. Khương Đại Dũng nghe thấy tiếng tỷ phu này thì ngẩn người ra. Trong đầu anh không ngừng hiện ra 2 chữ, khỏi rồi. Khỏi rồi, Yêu Yêu thực sự biết gọi tỷ phu rồi. Gọi thêm tiếng nữa đi. Tỷ phu ơi. Khương Đại Dũng toe tét cười đến ngay người vì vui sướng. Hoa Ngọc Giao nhìn nhị tỷ phu như vậy, cũng nghe hàm răng sữa ra cười. Nhị tỷ phu kiếp trước đã đối xử tốt với cô, kiếp này từ khi cô sinh ra não bộ đã không tốt, anh ấy vẫn luôn đối tốt với cô. Lan Lan mà biết Yêu Yêu khỏi rồi, chị ấy chắc chắn sẽ vui mừng khôn xiết. Vương Thu Cầm lau đi những giọt nước mắt nơi khóe mắt. Mấy năm nay thật là vất vả cho mấy người chị của Yêu Yêu rồi. Lát nữa con về thì nói với Lan Lan một tiếng, để con bé cùng vui mừng. Vâng. Hoa Ngọc Giao vốn dĩ bị mất máu quá nhiều nên có chút yếu ớt, nói chuyện với người nhà một lát rồi thiếp đi. Thấy con gái út đã ngủ, trời bên ngoài cũng không còn sớm nữa, Hoa Trung Ý liền bảo Hoa Tam ca và Khương Đại Dũng về trước. Ông và mẹ sắp nhỏ chăm sóc con bé là được rồi. Chắc không nói với Tam muội và Tây muội bọn họ một tiếng sao? Không cần làm phiền bọn họ đâu. Đến lúc đại tỷ của các con về hỏi thì cứ nói không sao hết. Quá 2 ngày nữa là chúng ta về rồi. Được rồi, các con mau về đi thôi. Muộn quá đường khó đi lắm. Con biết rồi thưa cha. Sau khi Hoa Trung Ý tiễn xe máy kéo rời đi trong tiếng nổ ầm ầm, liền quay đầu đi đến tiệm cơm Bách Lâm mua đồ ăn cho con gái và vợ. Quay lại phòng bệnh, ông nhìn cô con gái nhỏ đang ngủ trên giường bệnh. Trong tay bà còn tiền không? Vương Thu Cầm đưa đồng bạc cuối cùng cho Hoa Trung Ý. Đóng xong viện phí chỉ còn lại bấy nhiêu thôi. Hoa Trung Ý nhìn 1 đồng trong lòng bàn tay vợ, âm thầm thở dài một tiếng. Cứ dùng trước đi, không đủ thì mai tôi lại về mượn thêm. Nói là mượn, nhưng biết mượn ai bây giờ, nhà nào nhà nấy đều chẳng khá giả gì. Hoa Ngọc Giao lặng lẽ nằm trên giường bệnh, nghe những lời của cha mẹ, nắm đấm nhỏ nhắn không kìm được mà siết chặt. Kiếp trước cũng như vậy. Bởi vì cơ thể cô vốn yếu ớt, dễ đổ bệnh, gia đình đã tốn không ít tiền bạc vào người cô. Có một lần cô sốt cao không dứt, nhà không có tiền đưa cô đi bệnh viện, cha cô bèn đi khắp nơi mượn tiền. Lúc mượn đến nhà Vương Thẩm Tử, bọn họ khuyên cha mẹ nên từ bỏ cô, chỉ là một đứa đồ lỗ vốn, có gì mà phải chữa trị, lại chẳng phải là con trai, dẫu có nuôi lớn được thì cũng là nuôi không cho nhà người ta thôi. Cha cô nghe xong liền trực tiếp rời khỏi nhà đó. Cuối cùng chẳng biết đã mượn tiền ở đâu, chắc chắn là đã đưa cô đến bệnh viện. Tuy rằng sau đó đã hạ sốt, nhưng cơ thể ngày càng trở nên yếu ớt hơn. Cha mẹ và các chị trong nhà vì cô đã hy sinh quá nhiều rồi. Hai vợ chồng cha mẹ nghe thấy tiếng động liền ngẩng đầu nhìn sang, khẽ mở miệng hỏi, có chỗ nào không thoải mái không con? Dạ không ạ. Nếu không thoải mái thì nhất định phải nhớ nói với cha mẹ nhé. Mê mơn, Giao Giao biết rồi. Đến đây Giao Giao, xem cha mua gì ngon cho con này. Hoa Ngọc Giao ngửi thấy mùi thơm, xúc động nói, là bánh bao thịt, hôm nay Giao Giao chịu khổ rồi. Cha mua bánh bao thịt cho Giao Giao bồi bổ đây. Cảm ơn cha Tân. Sau khi Hoa Ngọc Giao ăn vài miếng, bánh bao thịt vẫn còn lại một nửa. Cô bé nhìn cha mẹ một cái, sau đó giơ nửa cái bánh bao thịt lên, đưa đến bên miệng Vương Thục Cầm. Con thật là, há miệng nào. Vương Thục Cầm ngửi thấy mùi thịt, lắc đầu, mẹ không ăn đâu. Giao Giao ăn đi. Ăn đi, mẹ ăn, không thắng nổi con gái nhỏ mà. Vương Thục Cầm từ từ há miệng cắn một chút xíu.
Hoa Ngọc Giao nhìn cái bánh bao thịt trông vẫn như chưa hề động vào, tiếp tục đưa đến bên miệng mẹ. Mẹ ăn miếng lớn đi mà. Mẹ ăn đi. Hoa Ngọc Giao thấy mẹ ăn xong rồi, lại đưa cho lão đa. Bằng cách tương tự, cô bé cũng bảo lão đa ăn một miếng lớn. Hoa Trung Y an lòng vèo vèo khuôn mặt phúng phính của con gái. Ông biết đứa trẻ này là muốn để họ cũng được ăn thịt. Cái ông làm cha này sao mà chẳng đáng tin gì cả. Đã nói bao nhiêu lần rồi, cứ luôn véo mặt yêu yêu. Nếu chảy nước miếng thì làm sao? Ha ha ha, chẳng phải tại thấy con gái tôi đáng yêu quá nên không nhịn được sao? Lần sau không véo nữa, nhất định không véo nữa. Hoa Ngọc Giao đưa tay lên, sờ sờ khuôn mặt nhỏ nhắn phúng phính của mình. Cô bé nhỏ xíu thở dài bất lực. Cũng không biết tại sao mình lại dễ tăng cân như vậy nữa. Tất nhiên, ngay cả khi lương thực trong nhà cạn kiệt, con gái nhỏ của nhà họ cũng chưa từng bị bỏ đói. Hai vợ chồng trò chuyện cùng con gái nhỏ, cho đến khi trong đầu Hoa Ngọc Giao vang lên một giọng nói khác. Cô bé mới nói mình muốn đi ngủ. Yêu yêu ngủ đi, cha mẹ đều ở đây với con. Ký chủ, bản hệ thống đã trở lại rồi đây. Vui vẻ như vậy sao? Có tin tốt gì à? Đúng vậy, thật không hổ là ký chủ của bản hệ thống. Đúng là thông minh. Được rồi, mau nói đi. Có tin tốt gì thế? Hệ thống hắng giọng một cái. Hệ thống này kể từ bây giờ chính thức đổi tên thành hệ thống báo thủ giao dịch. Nói chút về chức năng đi. Các chức năng và nhiệm vụ cơ bản của hệ thống báo thủ vẫn còn đó. Tuy nhiên nhiệm vụ sẽ được điều chỉnh. Phần thưởng được tặng cũng sẽ thêm vào các loại tem phiếu phù hợp với thời đại này. Ngoài ra còn mở thêm hệ thống giao dịch cho ký chủ. Có thể giao dịch với các thế giới khác. Tuy nhiên các sự kiện giao dịch là ngẫu nhiên. Mỗi đơn hàng giao dịch thành công đều có thể nhận được năng lượng. Có năng lượng là có thể mở trung tâm mua sắm hệ thống. Trong trung tâm mua sắm có vô số hàng hóa cho ký chủ lựa chọn. Chỉ cần cô có năng lượng, muốn mua gì cũng được. Trung tâm mua sắm nghe cũng không tệ. Còn có chức năng nào khác không? Mời ký chủ tự mình khám phá. Hoa Ngọc Giao nghe vậy liền cạn lời. Quả nhiên vẫn nên gọi là hệ thống không đáng tin. Hi hi. Hoa Ngọc Giao tỉnh dậy trong tiếng tinh tinh của hệ thống. Cô có chút bất lực hỏi trong đầu. Có chuyện gì thế? Ký chủ. Cô mà còn hỏi tôi có chuyện gì sao? Đương nhiên là phải làm nhiệm vụ rồi. Cô tự tính xem. Đã bao nhiêu ngày chúng ta không làm nhiệm vụ rồi hả? Một cái thống không phát nhiệm vụ thì không phải là hệ thống tốt. Ký chủ không làm nhiệm vụ cũng không phải ký chủ tốt đâu nhé. Thế hôm nay có nhiệm vụ gì? Ơ kìa, ký chủ, không xong rồi. Sao thế? Chuyện gì mà không xong? Ký chủ, hệ thống phát hiện trong bệnh viện này có một tên đang cầm súng đe dọa bác sĩ, bắt họ lấy thuốc cho chúng. Tên đặc vụ địch gì cơ? Kích hoạt nhiệm vụ cứu viện. Hãy giải cứu y bác sĩ vô tội trước khi Data giết người bịt đầu mối. Nhiệm vụ thất bại, phạt đứng trung bình tấn 2 tiếng. Nhiệm vụ thành công, thưởng 10 cân bột mì và 2 giải lạp nhục. Hoa Ngọc Giao nghe thấy nhiệm vụ, cả người suýt nữa thì ngất đi. Tuy là rất rung động, nhưng ngươi là một hệ thống báo thủ giao dịch cơ mà. Tại sao lại có nhiệm vụ kiểu này chứ? Các chức năng khác của hệ thống xin ký chủ hãy tự mình khám phá. Hoa Ngọc Giao nghiến răng nghiến lợi, trong lòng mắng thầm hệ thống 100 lần. Ta thấy ngươi không nên gọi là cái thùng không đáng tin, mà nên gọi là cái thùng đen đủi mới đúng. Ngươi xem cái thân hình bé xíu này của ta thì cứu được ai chứ? Đến bản thân ta còn chẳng cứu nổi nữa là đi cứu người khác. Hơn nữa người ta còn có súng. Súng đó, ngươi có biết không? Chỉ có chút phần thưởng này mà muốn ta lao đầu vào họng súng sao? Không đời nào. Được rồi. Không hổ danh là ký chủ của hệ thống này. Cái bộ dạng tham lam y hệt như bản hệ thống vậy. Ký chủ, ngươi đừng có quá tham lam. Bản hệ thống đo lường được độ khó của nhiệm vụ lần này chỉ có 30%. Chẳng khác nào tặng không vật tư cho ngươi rồi còn gì. Được rồi, thêm cho ngươi mỗi loại gạo và mì 5 cân nữa. Chưa đủ sao? Thêm 3 cân thịt lợn nữa, không thể nhiều hơn được đâu. Được, chốt đơn. Cảm thấy xót xa quá đi mất. Sao ta lại vớ phải một ký chủ như thế này cơ chứ? Nhiệm vụ bắt đầu. Thời gian hoàn thành nhiệm vụ là 30 phút, đếm ngược bắt đầu. Cái gì? Tại sao còn phải đếm ngược nữa? Được rồi ký chủ, ngươi mau lên đi. Muộn chút nữa là thuốc của tên Data kia sẽ được thu dọn xong đấy. Hắn sắp rời đi rồi. Tại sao bọn chúng lại lấy thuốc chứ? Bởi vì sẽ làm lộ hành tung của bản thân. Không phải như vậy là lỗ nặng rồi sao? Bản hệ thống làm sao mà biết được chứ?
được rồi, ta biết ngay ngươi là cái thứ vô dụng mà. Hoa Ngọc Giao nói xong, trầm tư một lát, hiện giờ cha nương đều không có ở trong phòng bệnh. Chắc là ra ngoài lấy nước uống hoặc đi mua đồ ăn sáng rồi. Mình phải làm sao mới có thể cứu người đây nhỉ? Thật là khổ não quá đi, nhiệm vụ lớn như vậy mà phần thưởng chỉ có một màu thế này. Đúng là cái thùng vô dụng, lại còn là cái thùng keo kiệt nữa. Hoa Ngọc Giao lẩm bẩm mãi không thôi. Cô bé chậm rãi trượt xuống khỏi giường bệnh. Hi hi, cô bé ló cái đầu tròn vo ra thám thính. Thì nhìn thấy năm anh lính đang sải bước đi về phía này. Nhìn thấy bộ quân phục màu xanh lá, cái bóng đèn nhỏ trong đầu Hoa Ngọc Giao bỗng chốc sáng rực lên. Khi các anh lính đi đến trước mặt, cô bé lập tức lao về phía trước, ăn vạ ngay lên người anh binh ca ca đi đầu tiên. Ái cha, Lăng Tiêu nhìn dáng người nhỏ bé bên chân, lo lắng ngồi xuống đỡ đứa nhỏ dậy. Nhóc con, em không sao chứ? Sau khi nói xong, anh ấy lại nhìn quanh một lượt. Sao lại có mình em thế này? Cha mẹ em đâu? Hoa Ngọc Giao nhìn anh trai đẹp trai, duỗi hai bàn tay nhỏ ra. Đại ca ca, bé à, nhóc con này, không sợ anh là người xấu sao? Vừa thấy người đã muốn dựa vào. Như vậy là không đúng đâu. Em biết ca ca là người tốt mà. Cha nói mũ xanh áo xanh đều là người tốt. Cha em nói cũng không sai. Vậy cha nương em đâu? Sao chỉ có mình em thôi? Hoa Ngọc Giao nghe vậy liền lắc đầu nói. Yêu Yêu không biết ạ. Yêu Yêu ngủ dậy là không thấy cha nương đâu nữa. Đại ca ca có thể dẫn Yêu Yêu đi tìm cha nương không? Người phía sau nhìn Lăng Tiêu sốt ruột gọi. Đội trưởng. Lăng Tiêu giơ tay lên, người phía sau liền im lặng. Sau đó anh hỏi Hoa Ngọc Giao, em biết cha nương em ở đâu không? Yêu Yêu không biết. Yêu Yêu đau đầu quá, nương sẽ đi tìm bác sĩ. Hoa Ngọc Giao vừa nói vừa chỉ tay về phía trước. Đi thôi ạ. Đại ca ca cũng vừa hay định đi hướng đó. Tiện đường đưa em qua luôn. Vâng, cảm ơn đại ca ca. Đến bên ngoài văn phòng, không đợi Lăng Tiêu kịp làm gì, cô bé đã tiến lên vỗ cửa thật mạnh. Nương có ở đó không ạ? Người trong phòng bị tiếng đập cửa này làm cho giật mình. Sau khi nghe thấy là giọng của một đứa trẻ, mới cảm thấy yên tâm. Hoa Ngọc Giao không nghe thấy động tĩnh gì, tiếp tục vỗ cửa gọi. Nương ơi, nương có ở đó không? Yêu Yêu đau đầu quá. Sao anh bác sĩ vẫn chưa đến xem cho Yêu Yêu vậy? Lăng Tiêu thấy không có động tĩnh, cứ ngỡ trong phòng không có ai, cho rằng nhóc con này đã tìm nhầm chỗ. Đang định tiến lên dắt Hoa Ngọc Giao đi, thì trong phòng truyền ra một giọng nói. Ở đây không có người khác đâu, chỉ có một mình tôi thôi. Đi nơi khác tìm nương đi. Lăng Tiêu đang định tiến lên thì nghe thấy tiếng động liền khựng lại. Nhận ra có điều gì đó không ổn, anh nhìn về phía những người khác ở phía sau. Vậy con phải đi đâu để tìm mẹ đây? Con không biết mẹ đang ở đâu cả. Cô cũng không biết nữa. Nói không chừng mẹ cháu cũng đang tìm cháu đấy. Cháu cứ đi ngược lại chắc chắn sẽ gặp được mẹ thôi. Mê mông. Con biết rồi ạ. Cảm ơn cô bác sĩ. Nhưng mà đầu con đau quá. Cô bác sĩ có thể giúp con xem qua được không? Lúc này, người được phải đi đã quay lại trước mặt Lăng Tiêu, nói khẽ vài câu vào tai anh. Lăng Tiêu nghe xong biểu cảm lập tức trở nên nghiêm túc. Anh vội vàng dặn dò người bên cạnh đi sắp xếp, sau đó chuẩn bị đưa Tiểu Á Nhi về. Yêu Yêu. Hoa Ngọc Giao vừa nghe thấy tiếng mẹ, liền lập tức chạy qua đó. Mẹ ơi, con ở đây. Lăng Tiêu nhìn theo Tiểu Á Nhi quay về bên cạnh mẹ, liền dẫn theo người bên cạnh lập tức đi sắp xếp, chuẩn bị một lát nữa sẽ hành động. Hoa Ngọc Giao được mẹ ôm vào lòng, trong lòng thầm nghĩ, như thế này chắc là được rồi nhỉ. Anh trai lớn kia hình như đã phát hiện ra rồi, chắc là có thể bắt được Đạt Âu nhỉ. Yêu, sao con không ngoan ngoãn ở trong phòng bệnh? Có biết vừa nãy cha mẹ không thấy con đã lo lắng đến mức nào không? Dạ. Hoa Ngọc Giao ôm cổ mẹ nũng nịu. Được rồi, Tam tỷ và Tây tỷ của con đến rồi, họ đều đang cùng cha đi tìm con đấy. Chúng ta mau về tìm họ thôi, đừng để họ lo lắng nữa. 5 phút sau, Hoa Ngọc Giao ở trong phòng bệnh nhận được thông báo từ hệ thống rằng nhiệm vụ đã thành công. Nhiệm vụ giải cứu y sĩ đã hoàn thành. Phần thưởng đã được gửi vào không gian hệ thống. Ký chủ có thể tự mình kiểm tra. Ký chủ, ánh mắt của cô thật sự rất tốt đó. Mấy anh lính lúc nãy thật là lợi hại. Chỉ vài chiêu đã giải quyết xong Đạt ta rồi. Bổn hệ thống đã nói độ khó nhiệm vụ chỉ có 30% mà. Xem kia, chẳng cần ký chủ phải tốn một binh một chốt nào cũng hoàn thành được nhiệm vụ. Không biết dùng thành ngữ thì đừng có dùng bừa. Hoa Vũ Cúc nhìn em gái nhỏ, đưa ngón tay ra chọc chọc. Yêu thật là đáng yêu, khỏi bệnh rồi nhìn càng đáng yêu hơn, trông lanh lợi lắm. Vương Thục Cầm nhìn con gái út, vừa buồn cười vừa nói, sao con lại giống hệt cha con vậy, cứ thích chọc vào mà yêu mãi. Được rồi, Tam tỷ không phải còn phải đi làm sao, mau đi thôi. Tây tỷ cũng về đi, ở nhà còn một đống việc cần dọn dẹp đấy. Yêu cũng không có chuyện gì rồi, lát nữa cha các con sẽ đi hỏi bác sĩ xem sao. Nếu không có vấn đề gì thì hôm nay chúng ta về luôn. Các con buổi chiều không cần phải tới đây nữa. Mẹ, vậy cứ để Tam tỷ về đi làm trước đi. Việc ở nhà con đã lo xong xuôi hết rồi, con ở lại đây bầu bạn với mọi người, đợi bác sĩ đồng ý, Yêu xuất viện rồi con mới về.
Đúng đó mẹ, cứ để Tây Tỷ ở lại đây với mọi người đi. Như vậy đến lúc mọi người về con cũng biết được. Nếu không con chắc chắn vẫn phải ghé qua bệnh viện xem sao. Được rồi, vậy con mau về đi làm đi. Đừng để trễ nải, Tây Tỷ ở lại đây với mẹ con ta. Vậy con xin phép đi trước. Yêu yêu ngoan ngoãn nghe lời mẹ nhé. Không được chạy lung tung nữa đâu đấy. Biết chưa? Lần sau Tam Tỷ về nhà sẽ mang kẹo cho yêu yêu. Tam Tỷ là nhất luôn. Hoa Vũ Cúc giờ khóc giờ cười búng nhẹ vào trán em gái. Rồi nói, chỉ có mỗi Tam Tỷ là tốt thôi sao? Tây Tỷ không tốt à? Các chị ai cũng tốt hết ạ. Đều là những người chị tốt nhất của yêu yêu. Được rồi, đừng trêu con bé nữa. Yêu yêu chào tạm biệt Tam Tỷ đi con. Tạm biệt Tam Tỷ, phải mang kẹo cho yêu yêu đó nha. Biết rồi, đồ mèo ham ăn này. Một lúc sau, Hoa Trung Ý đứng dậy, nói, tôi đi tìm bác sĩ hỏi về chuyện xuất viện. Tây Tỷ, con ở lại trông yêu yêu, để tôi đi rửa cái cặp lồng này. Hai vợ chồng vừa mới rời khỏi phòng bệnh được vài phút, Lăng Tiêu đã đi tới, nghĩ đến việc là nhờ phúc của nhóc con này mới bắt được Dater, nên anh mới đặc biệt tìm đến thăm cô bé. Nhóc con, em đã thấy khỏe hơn chút nào chưa? Đầu còn đau không? Hết đau rồi ạ. Yêu yêu, đây là Tây Tỷ. Đây là đại ca ca mà em vừa mới quen. Huynh ấy dẫn em cùng đi tìm nương. Đại ca ca, đây là Tây Tỷ của em. Hai người gật đầu chào nhau một cái, cũng không nói gì nhiều. Lăng Tiêu không thể nói lý do mình tìm cô bé, nên chỉ nói với cô bé vài câu. Cho em ít kẹo rồi rời đi. Thấy người đó đã đi khuất, Hoa Ngọc Cúc bắt đầu cằn nhằn cô em gái nhỏ. Sao em giỏi thế hả? Người lạ mà em cũng dám đi theo. Không sợ người ta đem em đi bán à? Đại ca ca là người tốt, huynh ấy không bán yêu yêu đâu. Người tốt có viết chữ người tốt lên mặt không? Lần sau còn thế này chị sẽ mách cha, để cha xử lý em. Hoa Ngọc Giao rụt rè, tay bịt mông nhỏ lại nói, Tây Tỷ, cầu xin chị đừng nói với cha nương. Yêu yêu hứa lần sau sẽ không đi theo người lạ nữa đâu. Cha nó thương nó thì thương thật, nhưng lúc xử lý nó thì cũng thật tay lắm, đến nương nó cũng chẳng cản nổi. Nhớ lấy lời em đấy, lần sau còn dám như thế. Tây Tỷ sẽ đem chuyện lần này kể cho cha, để cha xử lý em một thể. Yêu yêu nhớ rồi ạ. Tại sao lại là 5 tuổi nhỉ? Tây Tỷ, sao chị không dẫn mấy đứa cháu qua đây? Em lâu lắm rồi không được gặp các cháu. Lúc Tây Tỷ đi, chúng nó còn chưa ngủ dậy, làm sao mà dẫn đi cùng được. Lần sau có dịp, Tây Tỷ về nhà rồi sẽ dẫn chúng nó về chơi với em. Vâng, lúc đó em sẽ để dành kẹo cho các cháu ăn. Kẹo thì em cứ giữ lấy mà ăn. Kẹo của Tiểu Hoa và Bình Bình thì Tây Tỷ sẽ mua. Tây Tỷ mua là việc của Tây Tỷ. Giao Giao là dì nhỏ của các cháu, cũng phải để dành kẹo cho các cháu chứ. Dì nhỏ của các cháu đến lúc đó đừng có tham ăn. Ăn hết sạch kẹo là được. Hừ, Giao Giao mới không thèm ăn đâu nhé. Cha, nương, bác sĩ nói thế nào à? Yêu yêu không sao chứ? Hôm nay có được xuất viện không? Bác sĩ bảo lát nữa tới kiểm tra lại lần cuối. Nếu không có vấn đề gì thì có thể về. Hoa Ngọc Cúc gật đầu, chợt nhớ ra điều gì đó rồi hỏi tiếp. Cha, mẹ, yêu yêu đang yên đang lành sao lại bị vỡ đầu vậy? Cha ơi, dạo này trong nhà bận rộn quá, chúng ta không có thời gian trông chừng yêu yêu, nên để Hồng Quân và Kiến Đặng dắt con bé ra ngoài chơi cùng. Ai ngờ lại xảy ra tai nạn, lúc đó hỏi thăm tình hình, nghe Hồng Quân nói yêu yêu dẫm phải hòn đá lỏng, nên bị ngã từ trên sườn núi xuống rồi vỡ đầu. Vương Thục Cầm đau lòng nhìn cái đầu cuốn băng gạc của con gái nhỏ, nói cũng không biết có để lại sẹo không nữa. Con gái con lứa mà để lại sẹo thì xấu xí lắm. Mẹ, để lại sẹo thì cứ để, yêu yêu không sợ xấu đâu. Con bây giờ vẫn còn nhỏ, thì hiểu cái gì chứ, sau này lớn lên biết làm đẹp rồi sẽ thấy khó chịu cho xem. Không đâu mẹ, Giao Giao lớn lên cũng không sợ xấu. Hoa Trung Ý nghe vậy cười ha hả. Đúng thế, có để lại sẹo thật chúng ta cũng không sợ. Có cha ở đây mà. Đúng à, có cha ở đây. Yêu yêu không sợ. Vương Thục Cầm nghe vậy lườm ông nhà một cái. Ông ấy sờ mũi cười cười không nói gì. Trong họa có phúc, họa đến thì không tránh được. Yêu yêu trải qua kiếp nạn này mà người lại tỉnh táo hơn, cũng coi như là phúc đức đi. Nhưng mà sau này đi chơi với mọi người, nhất định phải chú ý an toàn, không được để bị thương nữa nghe chưa? Con biết rồi Tây Tỷ. Một lúc sau, bác sĩ kiểm tra cho Hoa Ngọc Giao xong, xác định không sao, bác sĩ liền đồng ý cho cô bé xuất viện. Cha, mẹ, con đi làm thủ tục xuất viện cho tiểu muội. Được, đi đi, mẹ thu dọn đồ đạc một chút rồi cả nhà cùng về. Hoa Ngọc Giao được Hoa Trung Ý ôm trong lòng, ngồi một bên chờ đợi. Đang lúc buồn chán, cô bé bỗng nhận được nhiệm vụ từ hệ thống. Mời ký chủ trong vòng 1 tiếng đồng hồ tiêu hết 5 đồng tiền hệ thống vừa cấp. Nhiệm vụ hoàn thành sẽ thưởng 10 đồng, 1 phiếu vải, 2 phiếu lương thực, 2 phiếu đường. Nhiệm vụ hoàn thành đứng trung bình tấn 1 tiếng là 5 tệ. Đã phát vào không gian hệ thống.
Mời ký chủ nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ. Sau khi Hoa Ngọc Giao nhận được nhiệm vụ, vẻ mặt nhăn nhó nhìn về phía trước. Nói xem bảo con phải tiêu thế nào đây? Con chỉ là một đứa trẻ, làm sao mà tiêu tiền được? Với lại làm sao có thể có tiền được chứ? Lão cha họ Hoa nhìn cô con gái nhỏ đang vẻ mặt rối rắm, quan tâm hỏi, Yêu Yêu, sao thế con? Con biết nói với cha thế nào đây? Chẳng lẽ nói là con gái cha có tiền mà không có cách nào tiêu? Ký chủ, hiện tại cô chỉ là một đứa trẻ. Có bao nhiêu tiền thì người nhà đều biết rõ. Huống hồ sau này còn phải tiêu nhiều tiền hơn nữa. Vẫn còn những nhiệm vụ khác đấy. Cho nên, hệ thống đề nghị cô nên tiết lộ một chút tin tức. Nhưng cô đừng có tiết lộ tôi ra đấy nhé. Hệ thống này rất quý mạng sống. Không thể để bị bắt đi nghiên cứu mổ xẻ được. Ngươi là một hệ thống vô hình. Ai mà mổ xẻ ngươi được chứ? Có mổ thì cũng mổ ta thôi được không? À đúng rồi. Hoa Trung Ý vẫn luôn cúi đầu nhìn con gái nhỏ. Thấy con bé không có động tĩnh gì, trong lòng thầm nhủ con gái nhỏ đã khỏe hẳn rồi. Sao giờ lại còn biết thẫn thờ thế này? Cha, Yêu Yêu sao thế? Có chuyện gì thì cứ nói với cha. Cha sẽ nghĩ cách cho Yêu Yêu. Hoa Ngọc Giao nghe vậy liền ngẩng đầu, ngoắc ngoắc ngón tay với cha. Cha, Yêu Yêu có một bí mật nhỏ không thể để người khác biết. Vậy sao? Vậy Yêu Yêu kể nhỏ cho cha nghe. Cha sẽ không nói cho ai đâu. Hai cha con thì thầm to nhỏ một hồi. Hoa Trung Ý tưởng cô con gái nhỏ nói đùa, nên cũng không để tâm. Hoa Ngọc Giao biết cha chắc chắn sẽ không tin, nên lén lút từ trong không gian hệ thống lấy ra 5 tệ. Hoa Trung Ý, con gái nhỏ thì thầm xong cứ nhìn ông chằm chằm. Khi thấy trong tay con bé đột nhiên xuất hiện 5 tệ, ngay lập tức đồng tử co rụt lại. Yêu Yêu, tiền này ở đâu ra vậy? Tiểu thần tiên cho Yêu Yêu đó ạ. Ngài ấy nói mỗi lần đều sẽ giao nhiệm vụ tiêu tiền cho Yêu Yêu. Tiêu hết tiền rồi còn có phần thưởng nữa cơ. Thật sự có tiểu thần tiên sao? Nương ơi, có tiểu thần tiên ạ. Nhiệm vụ tiểu thần tiên giao chỉ là tiêu tiền thôi sao? Tiêu hết tiền rồi mà vẫn có phần thưởng à? Vị tiểu thần tiên này cũng tốt bụng quá nhỉ. Hi hi. Dạ, tiểu thần tiên còn nói nếu không tiêu hết tiền thì sẽ phạt Yêu Yêu đứng trung bình tấn. Với lại sau này còn có những nhiệm vụ khác nữa. Mỗi lần đều phải hoàn thành nhiệm vụ mới được. Không hoàn thành đều sẽ bị phạt. Hoa Trung Ý nghe vậy liền lo lắng nói, một lát nữa cha sẽ đưa Yêu Yêu đi làm nhiệm vụ. Tiêu hết 5 đồng này là tính là hoàn thành rồi sao? Đúng vậy thưa cha, nhiệm vụ lần này chính là tiêu hết 5 đồng là hoàn thành ạ. Tiểu thần tiên có nói số tiền này phải tiêu như thế nào không? Không ạ, tiểu thần tiên không có nói gì hết. Được rồi, cha biết rồi. Chút nữa lúc xuất viện, chúng ta sẽ đến hợp tác xã mua đường đỏ. Yêu Yêu lần này mất nhiều máu quá, phải tầm bổ cho thật tốt. Còn phải mua thịt, mua lương thực nữa. Cha nương cũng phải được ăn ngon. Mê mâng, cũng không biết tiểu thần tiền rốt cuộc là tốt hay xấu. Nếu nhiệm vụ đã là tiêu tiền, vậy thì cứ tiêu đi. Sau này kiếm thêm nhiều điểm công để dành tiền lại. Nếu như cần phải trả lại tiền thì trong lòng cũng có sự chuẩn bị. Tôi đi đón Sắp nhỏ trước đã. Sáng nay tôi gửi chúng ở nhà hàng xóm rồi. Hai người đi đường cẩn thận nhé. Bà cũng chú ý an toàn. Hai người định đi đâu thế này? Không phải chúng ta ra đầu trấn đợi xe bò sao? Bà cứ đi theo là được. Đừng hỏi gì hết. Về nhà rồi nói sau. Thầm Thầm ơi, còn đường đỏ không à? Đường đỏ chỉ còn nửa cân thôi cháu. Kẹo sữa cũng còn nửa cân. Cháu có lấy không? Bà cứ hỏi Yêu Yêu ấy. Lấy hết thưa đồng chí. Chúng tôi lấy nửa cân đường đỏ, nửa cân kẹo sữa, lấy thêm 5 cân gạo, 10 cân bột ngô. Dạ được. Trên người còn bao nhiêu tiền lão già ông không rõ sao? Chẳng lẽ lại định thế chấp Yêu Yêu ở hợp tác xã này à? Chào đồng chí, tổng cộng là 2 đồng 7 hào 2 xu rưỡi, cộng thêm 4 tờ phiếu ạ. Đây là 3 đồng ạ. Đừng đi nữa, mau đi theo nào. Ồ, được. Mẹ đi theo cha con ngay đây. Đi đến chỗ bán thịt. Sau khi Hoa Trung Ý bàn bạc với con gái út, đồng chí, lấy miếng thịt nửa nạc nửa mỡ về thắng mỡ, lấy thêm ít xương để hầm canh. Đinh, ký chủ đã hoàn thành hạn mức chi tiêu 5 đồng. Phần thưởng cho đơn hàng này đã được gửi vào không gian hệ thống. Mời ký chủ kiểm tra và nhận ngay nhé. Nhiệm vụ hoàn thành rồi. Tiểu thần tiên thưởng cho 10 đồng. Còn có phiếu lương thực, phiếu vải, phiếu đường. Tốt quá, cha biết rồi. Chúng ta về nhà rồi hãy nói. Yêu Yêu không sao chứ? Bác sĩ nói thế nào rồi? Thím ba của Sắp nhỏ à? Yêu Yêu đỡ nhiều rồi. Hồi sáng bác sĩ kiểm tra nói không sao, nên đã cho chúng tôi về nhà rồi. Vậy thì tốt quá rồi. Nghe lão nhị nói con bé không còn ngốc nữa hả? Nhìn đôi mắt sáng người này xem, nhìn qua là thấy thông minh rồi. Yêu Yêu lần này đúng là chịu khổ quá rồi. Chẳng phải là chịu khổ lắm sao? Con gái út từ khi sinh ra, đây là lần đầu bị thương do chúng tôi chăm sóc không chu đáo.
Nhà tôi vẫn còn ít đường đỏ. Lát nữa về tôi mang sang cho mọi người. Để mọi người pha nước cho yêu uống. Không cần đâu thím ba. Đường đỏ cứ để cho mấy đứa nhỏ trong nhà uống đi. Tam tỷ và Tây tỷ hôm qua có tới thăm yêu yêu, cũng có mang đường đỏ về rồi. Vậy thì tôi yên tâm, nếu thiếu thì cứ qua nhà lấy, để tránh cho mấy đứa nghịch như khi ở nhà lãng phí. Con nhà ai mà chẳng nghịch như giặc chứ. Nhà chúng ta chỉ có mỗi yêu yêu là ngoan thôi. Bác ơi, lão Hoa, tiểu yêu yêu đã khỏe chưa? Sao không thấy con bé đâu nhỉ? Đỡ nhiều rồi à? Đang ở trên lưng con đây. Chào Hoa đại gia gia. Tiểu yêu yêu, mau lại chỗ đại gia gia nào, chúng ta cùng ngồi lên xe bò. Dạ, ngoan ngoãn ngồi im nhé. Mê mơn, yêu yêu là ngoan nhất. Ha ha, đúng vậy, tiểu yêu yêu của chúng ta là ngoan nhất. Con ngồi cho vững nhé, cẩn thận kéo ngã đấy. Dạ, con biết rồi ạ. Mau nhìn xem, dì nhỏ về rồi kìa. Các tiểu tổ tông ơi, đừng có va vào yêu yêu đấy nhé. Dì nhỏ, mê mơn, dì nhỏ về rồi đây. Lát nữa về nhà, dì nhỏ sẽ cho các cháu ăn kẹo nhé. Vâng vâng, chúng ta về nhà rồi mới ăn ạ. Dì nhỏ, dì còn nhớ Đãng Đãng không? Tất nhiên là dì nhớ rồi. Dì nhỏ ơi, dì còn đau không ạ? Không đau nữa, một chút cũng không đau. Dì nhỏ đang dỗ cho chúng cháu vui thôi. Là tại Quân Quân không chăm sóc tốt cho dì, khiến dì bị thương. Không phải lỗi của cháu Quân Quân đâu. Tại dì nhỏ tự mình đứng không vững thôi. Quân Quân và Đãng Đãng đều rất ngoan. Còn chăm sóc cho dì nữa mà. Dì nhỏ là trưởng bối, đáng lẽ phải là dì nhỏ chăm sóc các cháu mới đúng. Dì nhỏ là con gái, lại còn đang bị bệnh. Quân Quân là nam tử Hán, phải chăm sóc cho dì nhỏ. Đãng Đãng cũng chăm sóc dì nhỏ nữa. Mấy nhóc con này nói không sai đâu. Tuổi nhỏ thì đã sao, nhưng vai vế người ta lớn mà. Đúng vậy, con chính là người có vai vế lớn. Yêu yêu, Hồng Quân, Kiến Đãng, chúng ta về nhà thôi nào. Được rồi, cháu Quân Quân, cháu Đãng Đãng, chúng ta mau về nhà thôi. Mê mơn, về nhà nào. Sau khi về đến nhà, Hoa Trung Y lấy kẹo sữa ra đưa cho Hoa Ngọc Giao. Dì nhỏ ơi, kẹo sữa ngon quá ạ. Ngọt ngọt, thơm thơm. Dì nhỏ ở đây vẫn còn nhiều lắm. Các cháu cứ ăn tự nhiên đi. Cảm ơn dì nhỏ ạ. Các cháu có muốn ăn bánh bao nhân thịt không? Bánh bao nhân thịt, Đãng Đãng muốn ăn ạ. Dì nhỏ ơi, ở nhà không còn thịt và lương thực nữa, không ăn được bánh bao nhân thịt đâu. Cha nương mang thịt và lương thực về rồi đây. Các con ở đây đợi nhé. Để ta đi nói với cha nương tối nay làm bánh bao nhân thịt ăn. Cha nương ơi, tối nay mình làm bánh bao nhân thịt ăn được không à? Vương Thục Cầm ngập ngừng nói, lương thực trong nhà vừa mới mang về, làm bánh bao tốn không ít đâu. Được, tối nay làm luôn. Trong nhà cũng lâu rồi không có chút hơi thịt nào, cho vợ chồng lão nhị và bọn trẻ nếm thử, được đấy. Tôi đi chuẩn bị thịt và bột ngay đây. Đồ tiểu thần tiên cho đều để ở đâu rồi? Ở trong ngôi nhà nhỏ mà tiểu thần tiên cho con đó ạ. Còn có nơi như vậy sao? Nếu không lấy ra thì đồ bên trong có bị hỏng không? Không đâu cha. Thịt hôm nay tiểu thần tiên thường bỏ vào thế nào thì giờ nó vẫn y như thế ạ. Đi, chúng ta về phòng nói chuyện chút. Tối nay ăn bánh bao nhân thịt, các con ra ngoài đồng báo với cha nương một tiếng. Phải nói nhỏ thôi đấy, đừng có nói to, rõ chưa? Cảm ơn ông ngoại ạ. Lấy đồ tiểu thần tiên cho ra đi con. Chuyện này là sao? Mấy thứ này ở đâu ra vậy? Nương, đây đều là phần thưởng tiểu thần tiên cho con ạ. Ôi trời đất ơi, chuyện này không được nói bừa đâu. Yêu yêu, chuyện này không được kể với người ngoài, con biết không? Nương, yêu yêu biết mà. Ông nó ơi, mau nói xem chuyện này là thế nào đi. Hai người không nằm mơ đấy chứ? Nhiệm vụ tiêu tiền, chuyện tốt thế này mà lại tìm đến nhà chúng ta sao? Chuyện tốt này không phải tìm đến nhà chúng ta, mà là tìm đến con gái nhỏ của chúng ta đấy. Chuyện này chỉ có 3 người chúng ta được biết thôi. Nếu bọn trẻ có hỏi thì cứ bảo là cha lên núi tìm được đồ rồi đem bán lấy tiền. Mê mơn, nương biết rồi. Yêu yêu này, sau này có nhiệm vụ thì phải nói với nương và cha con, không được tự mình làm đâu. Vâng ạ, Yêu yêu nhất định sẽ không tự mình đi làm nhiệm vụ đâu. Phần thưởng cho việc giúp bắt data đều vẫn còn lại một ít chưa lấy ra hết. Như vậy sau này muốn làm gì cũng thuận tiện. Lấy từ trong không gian hệ thống đi, không cần đụng đến đồ trong nhà đâu. Vậy những thứ này tính sao à? Cất vào trong hầm đi. Thịt có thể treo lên, trong đó chia một ít cho lão nhị và lão đại. Nhà lão đại cũng khó khăn. Trước đây lúc chúng ta hết lương thực, lão đại đã giúp đỡ chúng ta, nên đưa cho nó một ít. Yêu yêu, cắt 2 miếng thịt này đi. Gạo và bột mì mỗi loại cũng cất đi 5 cân. 10 đồng tiền thưởng này trước tiên đưa cho nương con. Người khác bằng lòng cho chúng ta vay tiền là cái tình cái nghĩa, không thể cứ khất mãi không trả được. Vậy đưa hết cho nương để trả nợ à?
Sau này Yêu Yêu sẽ còn có nhiều tiền hơn nữa. Đến lúc đó cũng sẽ đưa cho cha nương. Không cần đâu, phần thưởng Yêu Yêu nhận được sau này cứ tự mình giữ lấy. Sau này cha nương cần thì sẽ hỏi lấy từ con sau. Không có nơi nào an toàn hơn không gian đâu. Trừ khi là kẻ trong nhà lại ăn trộm của nhà. Ngươi có lịch sự không vậy? Ta mà thèm để mắt tới mớ tài nguyên còn con đó của ngươi chắc. Được rồi bà nó, mang mấy thứ này vào bếp sắp xếp cho gọn đi. Yêu Yêu, cất hết những thứ còn lại này đi con. Lát nữa nhị tỷ và anh rể của con chắc là về rồi đấy. Dạ, con biết rồi ạ. Chúng con về rồi đây. Lần nào về cũng gọi Yêu Yêu trước tiên. Trước đây Yêu Yêu cứ ngơ ngác không đáp lời. Bây giờ cuối cùng cũng đã biết thưa rồi. Cháu ngoại Quân Quân, cháu ngoại Đáng Đáng. Hoa Ngọc Lan nghe thấy tiếng của em gái nhỏ. Chị ấy đứng ngay người tại chỗ. Chị cảm thấy sống mũi cay cay, cổ họng như bị một cục bông chặn cứng lại. Lão đa, Giao Giao, em khỏi rồi, thật là tốt quá. Nhị tỷ, chị vẫn còn sống, thật sự tốt quá rồi. Đây là nhị tỷ của cô, kiếp trước vì cứu cô mà khi còn rất trẻ đã mất rồi. Nhị tỷ. Yêu Yêu đừng khóc, có nương ở đây, nhị tỷ cũng ở đây. Yêu Yêu không sợ nhé. Sao con bé lại khóc dữ hơn thế này? Có phải em làm con bé sợ không? Hoa Trung Ý bước tới ôm lấy Hoa Ngọc Giao. Yêu Yêu ngoan, không khóc nữa nào. Tay tỷ ơi. Tay tỷ, sau này Yêu Yêu nhất định sẽ bảo vệ tỷ. Được, sau này Yêu Yêu bảo vệ tay tỷ. Ký chủ, cái thân hình 3 tấc như cô thì bảo vệ được ai chứ? Biến đi, đừng có phá hỏng giây phút cảm động của ta. Kiến Hoa cũng sẽ bảo vệ nương và bảo vệ tiểu gì nữa. Bảo vệ nương, bảo vệ tiểu gì, tốt, tốt lắm. Các con đều là những đứa trẻ ngoan. Được rồi, mau đi rửa giấy đi, rồi cùng chúng ta gói bánh bao thịt. Lát nữa mặt trời lặn rồi là không kịp ăn đâu. Wow, con muốn gói bánh bao thịt thật lớn, con cũng muốn. Tiểu gì, chúng ta đến căn cứ bí mật đi. Căn cứ bí mật? Sao gì không nhớ nhỉ? Ôi trời! Tiểu gì nhìn xem, đây là những viên đá đẹp mà cháu và em trai tìm được nè. Phát hiện một viên đá lục bảo thô. Xin hỏi có muốn giao dịch không? Hệ thống, chức năng của ngươi cũng đầy đủ quá nhỉ? Thường thôi, đứng thứ 3 trong giới hệ thống, chủ yếu là do hai hạng đầu cạnh tranh quá gay gắt thôi. Vậy giao dịch này nghĩa là sao? Có thể giao dịch với nền tảng, đổi lấy tiền hoặc năng lượng đều được. Còn có thể giao dịch với các vị diện khác. Nhưng hiện tại vẫn chưa mở giao dịch vị diện. Nếu ký chủ có ý định này, thì cứ bỏ vào không gian hệ thống trước đi. Khi giao dịch vị diện mở ra là có thể sử dụng rồi. Mẹ mơ, được thôi, để dì nói với các cháu một tiếng đã. Dù sao thì cũng là đồ của tụi nó. Nhưng mà giao dịch vị diện phải mở thế nào? Để mở giao dịch vị diện, cần 100 điểm năng lượng, ra là vậy. Thế ta có bao nhiêu điểm năng lượng rồi? Sao chỉ có bấy nhiêu thôi? Hoàn thành 2 nhiệm vụ mà mới được có 15 điểm. Phải tích góp đến bao giờ mới đủ 100 điểm đây? Điểm năng lượng nhận được tùy theo độ khó của nhiệm vụ. Nhiệm vụ khó thì năng lượng nhiều, đơn giản thì điểm năng lượng ít. Được rồi, ngươi mau giao thêm mấy nhiệm vụ nữa đi, để chúng ta sớm tích đủ 100 điểm năng lượng. Có chắc chứ? Tất nhiên là chắc rồi. Tốt, kẻ làm thuê cho hệ thống cuối cùng cũng chịu bắt tay vào việc rồi. Ngày mai ta sẽ sắp xếp nhiệm vụ cho cô. Cháu Quân Quân, cháu Đáng Đáng, viên đá đẹp này còn nữa không? Tiểu Di cũng thích loại đá đẹp này sao? Vậy nếu Tiểu Di thích, thứ xinh đẹp thì ai mà không thích chứ? Tiểu Di thích cái này thì cho Tiểu Di đó. Cháu và em trai mỗi người nhặt được một viên đấy. Của em trai màu sắc không giống của cháu. Thật sao? Đáng Đáng cũng đưa cho Tiểu Di xem nào. Tinh, phát hiện một viên đá thô đế vương tử. Xin hỏi ký chủ có muốn giao dịch? Ngươi chỉ biết giao dịch thôi à? Lúc nãy ta đã nói gì nào? Cháu Quân Quân, cháu Đáng Đáng, 2 viên đá này rất tốt đó. Có thể đổi ra tiền đấy. Các cháu mau cất kỹ đi. Sau này muốn đổi tiền thì nói với Tiểu Di. Tiểu Di sẽ giúp các cháu mang đi đổi tiền. Chẳng lẽ đá cũng đổi được tiền sao? Không phải đá nào cũng đổi được tiền, mà là 2 viên đá này của các cháu có thể đổi được tiền. Các cháu còn nhớ 2 viên đá này là nhặt được ở đâu? Không, Tiểu Di, cháu nói cho người biết, người phải giữ bí mật đấy nhé. Tiểu Di sẽ giữ bí mật mà. Đây là lúc cháu và em trai đến bờ sông chơi đùa đã nhặt được. Tụi cháu thấy nó đẹp nên muốn tặng cho Tiểu Di rồi mang về. Không, xong rồi, bí mật này có vẻ không giữ được rồi. Cháu Quân Quân, không phải đã nói là không được ra bờ sông chơi sao? Bờ sông rất không an toàn đâu nhé. Lần này Tiểu Di giữ bí mật cho các cháu, sau này không được đi nữa đâu đấy. Nếu không nhị tỷ phu mà dùng roi ra dạy dỗ thì các cháu chỉ có thể nằm trên giường thôi.
Ký chủ, đánh trẻ con là xấu phạm pháp luật đấy. Ngươi dẹp đi. Nguyên chủ lúc nhỏ cũng bị cha mình đánh không ít đâu. Tiểu Di, lần sau tụi cháu nhất định không ra bờ sông chơi nữa đâu. Được, vậy Tiểu Di sẽ không mách nhị tỷ phú nữa. Được rồi, hai đứa mau cất đá đi. Một lát nữa là đến giờ ăn cơm rồi. Cái này là cho Tiểu Di mà. Tiểu Di cầm lấy cất đi ạ. Của Đáng Đáng cũng cho Tiểu Di. Tiểu Di không phải đã nói với các cháu rồi sao? Viên đá này có thể đổi được tiền đó. Các cháu tự cất cho kỹ đi. Đổi được tiền cũng cho Tiểu Di. Cái này vốn dĩ là tụi cháu muốn tặng cho Tiểu Di mà. Ân ân. Tất cả đều tặng cho Di Út ạ. Lời là cháu nói đấy nhé. Con gái đều thích những thứ lấp lánh. Vậy Di Út thật sự nhận đấy nhé. Sau này Di Út mang đá đi đổi thành tiền rồi. Sẽ mua kẹo cho các cháu ăn. Còn mua cả bánh bông lan nữa. Còn mua cả sữa bột mạch nha thơm phức nữa. Hồng Quân, Kiến Đãng về ăn cơm thôi. Di Út ơi, bánh bao thịt chín rồi. Mê Mông, chúng ta về ăn bánh bao thịt ngay đây. Cất vào hệ thống trước đã. Sau này sẽ đổi đồ cho mấy đứa cháu ngoại nhỏ. Bánh bao thịt chín rồi, cháu muốn ăn. Di Út ơi, ngày mai mình lại ăn bánh bao thịt nữa nhé. Ăn chứ. Ngày nào cũng ăn bánh bao thịt, định ăn mỗi ngày luôn à? Chưa nói đến việc nhà mình có đủ tiền ăn không, chứ ăn mãi mà không thể ngán sao? Vậy sau này tụi cháu làm bánh bao thịt cho gì? Rồi tụi cháu ăn món khác, ví dụ như thịt kho tàu. Thịt kho tàu á? Thế thì dì không ăn bánh bao nữa đâu, dì muốn ăn thịt kho tàu cơ. Ha ha ha. Lần tới nhà có thịt, dì sẽ bảo bà ngoại làm cho các cháu. Ăn nhiều vào một chút, phải có da có thịt như Di Út đây này. Hai đứa gầy quá rồi. Đang muốn béo tròn như Di Út vậy. Di Út thế này không phải là béo đâu nhé. Thế là gì à? Là đáng yêu, đúng không? Yêu yêu nhà chúng ta là đáng yêu. Yêu yêu như thế này là tuyệt nhất. Trông không chỉ đáng yêu mà còn có phúc khí. Đúng vậy, yêu yêu nhà mình như thế này là tốt nhất. Ký chủ, bản hệ thống cũng thấy ngài như thế này là tốt nhất. Giống như cái vẻ đẹp gầy trơ xương ở hậu thế. Chẳng khỏe mạnh chút nào. Ngài thế này mới là cực kỳ có phúc khí đó. Hi hi, hệ thống cũng có mắt nhìn đấy chứ. Hi hi. Từ lúc chào đời đến nay, con gái nhỏ chưa được tắm lần nào. Về đến nhà rồi, chẳng lẽ không phải nên tắm rửa thật sạch sao? Con không tắm nữa thì mùi trên người sắp nồng lắm rồi. Ngài phải đợi đến cấp 2 sắp đạt được rồi. Đừng chạy, Di Út, Di tỉnh rồi à? Quân, Đáng không ra ngoài chơi sao? Dạ không, tụi cháu muốn ở nhà chơi với Di Út, nhưng ở nhà không vui đâu. Hay là chúng ta cùng ra ngoài đi, ra chân núi hái rau dại về thôi nào. Dì muốn ăn bánh rau mẹ làm rồi. Tiểu Di, dì vẫn chưa khỏe hẳn mà, không được ra ngoài đâu. Mẹ bảo Tiểu Di phải ở nhà nghỉ ngơi thật nhiều. Tiểu Di mấy hôm nay khỏe rồi, không cần nghỉ ngơi nữa. Không được, mẹ và cha đã dặn rồi. Tiểu Di phải nghỉ ngơi thật nhiều ngày mới khỏi hẳn được. Nếu Tiểu Di thực sự muốn ăn bánh rau, thì cháu và em trai sẽ ra chân núi hái cho. Tiểu Di cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Tiểu Di không muốn ở nhà, muốn ra ngoài đi dạo một chút. Nếu các cháu không cho dì đi, dì sẽ tự đi đó nha. Chúng ta cùng đi đi, Tiểu Dì cũng không cần hái rau dại đâu. Quân và Đáng sẽ tự hái. Ngày mai Tiểu Dì sẽ mua kẹo về cho các cháu ăn. Tiểu Dì, dì ngồi đây đợi bọn cháu nhé. Là con ngốc kìa, mọi người mau lại đây, xem con ngốc ra ngoài rồi kìa. Chưa đợi đầu, sao cậu hét to thế? Sợ người ta không biết cậu ngốc hay sao chứ? Cậu khỏi rồi à? Đúng vậy, Tiểu Dì của tớ đã khỏi rồi. Dì ấy không có ngốc đâu, ngốc nhất chính là cậu đó chứ đại đầu. Thằng đầu heo ngốc nghếch mà cũng là cháu của tôi sao? Nói cho đúng thì phải gọi tôi là em gái yêu yêu. Cậu khỏe hẳn rồi à? Cậu muốn đi cắt cỏ lợn cùng bọn tớ không? Tớ không thèm cắt cỏ lợn cùng bọn họ đâu. Bà tớ bảo rồi, thường xuyên ở cạnh kẻ ngốc sẽ bị biến thành kẻ ngốc đấy. Đầu heo, không được nói Tiểu Dì của tớ. Cậu còn nói nữa là tớ đánh cậu đấy. Đánh cậu này, uầy. Cậu là đứa trẻ 2 tuổi à? Nói không lại là đòi tìm bà. Thật là mất mặt những đứa trẻ lớn như chúng ta. Chị Linh Linh à, là cháu gái lớn Linh Linh. Cô Út yêu, trước kia thấy cô ấy ngây ngốc thì không sao. Bây giờ lại có thêm một đứa cháu gái lớn thế này, thật là ngại quá đi. Ái cha, vai vế cao thế này đúng là phiền não thật đấy. Cô Út yêu và các em đang làm gì vậy? Dì muốn ăn bánh rau rồi, nên mới cùng hai đứa cháu ngoại qua đây hái rau dại. Ồ, vậy để bọn cháu giúp một tay nhé. Sẵn tiện cũng hái ít rau dại mang về thêm món cho bữa ăn. Được thôi, dù sao thì nhiệm vụ cắt cỏ lợn hôm nay cũng xong rồi. Chẳng có việc gì làm cả. Tiêu rồi, đông người thế này mình phải chuồn lẹ thôi. Lát nữa cả đám kéo tới thì mình cũng chịu không thấu đâu.
Chiếc đại đầu đâu rồi? Không sao, đừng thèm chấp nó, chuyện này chị ghi sổ cho nó rồi. Lần sau còn dám nói xấu cô út nữa, nợ mới nợ cũ tính luôn một thể, đúng không? Con nghe thấy nó nói xấu cô út nữa là cháu sẽ đấm nó. Mình là bậc bề trên rồi mà còn để mọi người bảo vệ thế này. Thế này chẳng ngầu chút nào, cô út không cần ngầu đâu. Chỉ cần đáng yêu là đủ rồi. Mời ký chủ tiêu hết số tiền hệ thống cấp. 10 đồng này trước 5 giờ chiều. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, thưởng 5 điểm năng lượng. 20 đồng tiền đương đại. Bên trong mỗi loại 5 món. Một phiếu công nghiệp, phiếu thịt và phiếu lương thực mỗi loại 2 tờ. Nếu nhiệm vụ không hoàn thành, chạy 5 vòng quanh đại đội Hồng Kỳ. 5 vòng, chắc ngươi một lấy cái mạng nhỏ của ta luôn rồi. Mời ký chủ, trong 30 phút hoàn thành việc thu thập 5 loại thực vật không ô nhiễm. Nhiệm vụ, hoàn thành thưởng 1 điểm năng lượng, nửa cân kẹo sữa, nửa cân bánh quy nhỏ. Hôm nay làm 2 nhiệm vụ luôn sao? Ký chủ hiện tại có 2 nhiệm vụ. Lát nữa còn hay không thì tùy vào tình hình của ký chủ. Nói chứa điểm năng lượng nhiệm vụ ít quá vậy. Tiêu 10 đồng được 5 điểm năng lượng thì thôi đi. Sao thu thập thực vật mà chỉ có 1 điểm? Thời đại này khắp nơi đều là thực vật không ô nhiễm. Thưởng thế này là coi như tặng không rồi còn gì. Vậy mà cô còn chê ít sao? Tất nhiên nếu ký chủ tìm được thực vật quý hiếm thì năng lượng sẽ cho nhiều hơn. Ví dụ như linh chi, nhân sâm chẳng hạn. Thôi, ngươi đừng nói nữa. Toàn là mấy thứ dựa vào vận may thôi. Xong 5 loại thực vật rồi. Kẹo sữa và bánh quy nhỏ đã vào tay. Nào các cháu ăn kẹo đi. Cô út, cháu không cần đâu. Tiểu chị tử ăn kẹo đi. Cảm ơn cô út. Cho cháu này, ai cũng có phần nha. Hôm nay, Kiến Đãng, lúc chúng ta ra ngoài không đóng cửa viện sao? Cô út, chúng cháu có đóng mà. Vậy tại sao cửa viện lại mở thế kia? Chẳng lẽ là cha nương và Tây tỷ, anh rể hai về rồi? Không đúng, giờ này vẫn chưa tan làm mà. Dì nhỏ, nhà chúng ta không phải bị người xấu đột nhập rồi chứ? Hắn có trộm thịt của nhà chúng ta không? Chắc không phải người xấu đâu. Người xấu thì không có chuyện để cửa mở toang như vậy đâu. Dì nhỏ nói đúng ạ. Vậy rốt cuộc là ai đang ở trong nhà nhỉ? Chúng ta vào xem là biết ngay thôi. Đại tỷ. Giao nhớ đại tỷ hay là nhớ đại di nào? Đại tỷ ơi. Yêu, tiếng gọi đại tỷ này của muội thật khiến tỷ phải đợi lâu quá. Nghe vậy thì sống mũi cay cay, ngước đầu lên gọi Hoàng Ngọc Mai. Đại tỷ ơi. Yêu nhà chúng ta thật sự khỏi rồi à? Yêu nhớ đại tỷ lắm. Đại tỷ cũng nhớ yêu lắm đây. Đại di, anh Tiểu Đào và mấy người họ không đến ạ? Không, chúng nó đi học rồi. Hôm nay đại di chỉ về thăm các cháu và dì nhỏ thứ 11 thôi. Đại tỷ, qua 2 ngày nữa được nghỉ, tỷ hãy dẫn mấy đứa cháu ngoại lớn qua đây nhé. Muội đã lâu lắm rồi không gặp các cháu ấy rồi. Được, qua 2 ngày nữa đại tỷ sẽ dẫn chúng nó qua chơi với yêu. Lát nữa cha muội sẽ tan làm. Tỷ đi nấu cơm đây. Cha yêu lại có nhiệm vụ rồi ạ. Cha biết rồi, lát nữa cha sẽ nói với nương con để bà ấy dẫn con đi làm nhiệm vụ. Đúng rồi cha, đại tỷ về rồi. Đại tỷ còn mang theo đường đỏ và trứng gà cho yêu nữa. Lúc Hoa Ngọc Mai sắp rời đi, Vương Thục cầm đem bột mì và lương thực đã chuẩn bị sẵn bỏ vào trong gùi mà cô mang tới. Nương, cái này con không để lại cho tiểu muội bồi bổ cơ thể đi. Trong nhà vẫn còn nhiều lắm. Con cứ cầm về mà ăn, miếng thịt này để bồi bổ cho các cháu ngoại. Nương con đưa thì con cứ cầm lấy. Nhà mình không cho con được nhiều. Chỗ này cứ mang về cho mấy đứa cháu ngoại ăn cho ngon miệng. Đại tỷ, chỗ kẹo này cũng đưa cho các cháu ngoại lớn ăn đi. Kẹo sữa yêu cứ giữ lại mà ăn. Nếu Tiểu Đào và mấy đứa kia muốn thì đại tỷ sẽ mua cho chúng. Không được. Đây là yêu với tư cách là bậc bề trên, cho các cháu ngoại lớn ăn mà. Đại tỷ nhất định phải mang về nhé. Đại tỷ không được lấy ra đâu đó. Tất cả đều là dành cho các đại ngoại tôn mà. Đại tỷ biết rồi, đại tỷ sẽ cất vào túi. Nếu không về đến nhà cũng rơi mất hết thôi. Mẹ ơi, vâng ạ, một lát nữa anh dẫn yêu lên trấn đi. Em sẽ xin nghỉ giúp anh. Hay là em đi. Tầm này xe bò đều ở trên trấn hết rồi. Nếu anh dẫn yêu đi bộ qua đó, đi về mất không ít thời gian đâu. Về đến nhà là tối muộn, em là không an toàn lắm. Thôi được, vậy anh dẫn yêu đi. Nếu về nhanh, con có thể kịp ra đồng làm nốt công điểm buổi chiều. Đến hợp tác xã mua bán, Hoa Trung Ý nhìn con gái nhỏ rồi nói, con gái, nhiệm vụ hôm nay là tiêu bao nhiêu tiền?
10 đồng, yêu yêu, mỗi lần làm nhiệm vụ đều phải có con ở đó sao? Có thể đưa tiền cho người khác mua hộ không hệ thống? Hệ thống, ngươi nghe thấy không? Có được không? Ký chủ, mỗi lần tiêu phí nhất định phải có ký chủ ở hiện trường, thưa cha. Không được đâu ạ, phải có yêu yêu ở đó mới được ạ. Không được thì thôi vậy, đi thôi. Chúng ta đi mua đồ. Cha, có thể mua kẹo sữa và bánh trứng trước không? Thím ơi, cho cháu 1 cân kẹo sữa, 1 cân bánh trứng. Đồng chí, chúng tôi lấy thêm 1 cân nước tương, 1 cân muối, 1 cân giấm, lấy thêm 5 hộp diêm, 3 bánh xà phòng, 1 cân dầu hỏa, còn cả 2 cân đường đỏ nữa, gạo 10 cân, bột mì 10 cân. Hay cha con mua sắm xong quay lại chỗ để xe đạp. Yêu yêu, chúng ta đến nhà Tam tỷ và Tây tỷ của con gửi ít lương thực nhé. Hoa Ngọc Giao đáp lại, đứng bên cạnh nhìn cái xe đạp. Khuôn mặt nhỏ hiện lên vẻ đắn đo. Sao vậy yêu nhi, con không muốn đến nhà các chị sao? Không có mà. Cha ơi, ngồi xe đạp làm mông yêu yêu đau quá. Ha ha, biết bao nhiêu người còn chẳng có xe đạp mà ngồi kia kìa. Con là con nít, được ngồi rồi còn chê cái này cái kia. Cái mông của con giờ thì đành chịu thôi. Cứ tạm chịu đừng vậy đi nhé, được không? Đi thôi, đến nhà Tam tỷ của con trước. Ôi, là ông thông gia đến đấy à? Đúng vậy, chúng tôi lên trấn để mua ít đồ. Tiện đường ghé qua thăm 2 đứa cháu ngoại nhỏ. Tiểu Di đến tìm tụi con chơi à? Ngô Lan Anh đi rót nước cho 2 cha con, dặn dò cặp song sinh nói chuyện với ông ngoại và Tiểu Di. Hoa Trung Ý vừa trả lời, vừa lấy từ trong gùi ra đường đỏ và thịt kim biện, cùng khoảng 2 cân lương thực mang ra, đặt lên trên bàn. Tiểu Di, hôm nay dì có ở lại nhà con không? Chúng ta cùng chơi đi, cùng nhau ăn kẹo nha. Không được rồi, Tiểu Di còn phải đến nhà Tây tỷ nữa. Hơn nữa ông ngoại còn phải về đại đội làm việc đấy. Mọi người đều rất bận rộn. 2 ngày nữa Tam tỷ được nghỉ rồi. Cháu ngoại Bình Bình hãy cùng Tam tỷ về lại đại đội. Lúc đó chúng ta có thể chơi cả ngày nha. Dạ, vậy đợi mẹ nghỉ con sẽ về đại đội. Ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ tiêu xài 10 đồng. Phần thưởng sẽ được phát vào không gian hệ thống ngay lập tức. Xin ký chủ chú ý kiểm tra. Hi hi, hệ thống ơi, hay là làm thêm nhiệm vụ nữa đi. Dù sao cũng đã đến đây rồi, không thể để cái mông của tôi bị sóc này vô ích được, đúng không? Nếu ký chủ đã tích cực như vậy, hệ thống này sao có thể ngăn cản bước chân nỗ lực của cô được? Mời ký chủ trước 5 giờ chiều hoàn thành lần tiêu xài này. Nhiệm vụ 10 đồng. Phần thưởng nhiệm vụ lần này là 520 đồng điểm năng lượng, 5 cân thịt lợn, 1 phiếu xe đạp, 1 phiếu máy may. Hôm nay tôi nhất định phải rút lại lời nói. Lúc trước nói anh là đồ keo kiệt. Hiểu rồi chứ, Hammer lần này thì biết rồi chứ gì. Hệ thống này không hề keo kiệt đâu. Hệ thống này hào phóng lắm đấy. Hai cha con Hoa Trung Ý ngồi thêm một lát, rồi chào Ngô Lan Anh một tiếng và rời đi. Chẳng mấy chốc đã đến nhà Tây tỷ. Tiểu Di ơi, cháu ngoại Tiểu Hoa, cho cháu ăn kẹo nè. Trung Kiến Hoa nghe thấy người Tiểu Di vốn dĩ luôn im lặng lên tiếng, thì sững người ra. Cậu bé nhìn Hoa Ngọc Giao với vẻ mặt nghiêm túc, nhìn nhận khuôn mặt cậu bé một cách nghiêm túc. Sao thế? Có phải Tiểu Hoa thấy dì nhỏ nên vui quá không? Sao không nói gì thế? Mẹ ơi, là dì nhỏ kìa. Đúng là dì nhỏ nhà mình rồi. Dì nhỏ biết nói rồi, bệnh của dì nhỏ khỏi rồi. Đúng rồi, dì nhỏ khỏi bệnh rồi. Cha, sao cha và em gái lại lên trần thế này? Mẹ con bảo mang ít đồ cho con. Chúng ta vào nhà trước đã. Lát nữa cha và Yêu Yêu còn phải về đại đội nữa. Đến nhà họ Trung. Hoa Trung Y lấy chỗ thịt đã chuẩn bị cho con gái thứ hai. Cả canh và lương thực đều lấy ra hết. Uống miếng nước xong liền chào tạm biệt con gái thứ hai. Con nói gì cơ? Cha không nghe nhầm chứ? Cha vẫn còn đang tuổi tráng kiện mà. Sao có thể nghe nhầm được chứ? Tiểu Thần Tiên lại giao cho con nhiệm vụ tiêu 10 đồng. Nhiệm vụ hoàn thành rồi, con thưởng cả phiếu xe đạp và phiếu máy may nữa. Đúng vậy cha. Hoa Trung Y thấy con cái nhỏ gật đầu xong, ông suy nghĩ kỹ xem trong nhà còn thiếu cái gì. Sau đó ông quay đầu xe, dẫn theo con cái nhỏ đi về phía hợp tác xã cung ứng một lần nữa. Cha ơi, mau lấy bánh trứng ra đi. Con với Quân Quân đang muốn ăn bánh trứng. Chỉ được ăn một miếng thôi, sắp đến giờ ăn tối rồi cha. Thêm một viên kẹo nữa nhé. Được. Thêm một viên kẹo nữa. Hoa Ngọc Giao nhận được đồ ăn ngon, liền lau tay vào quần áo. Thấy lau sạch rồi thì bảo, xong rồi. Cái này cho Quân Quân này. Cảm ơn dì nhỏ đã cho ạ. Cảm ơn dì nhỏ. Đây là của Yêu Yêu. Yêu Yêu ở cùng Hồng Quân và Kiến Đãng nhé. Ở nhà nhé. Cha sang nhà nhị bá phụ trả xe đạp. Cha sẽ về ngay. Cha ơi, Yêu Yêu cũng đi nữa. Dì nhỏ đợi con với, con cũng đi. Cuối cùng, khi Hoa Trung Ý ra khỏi cửa đi trả xe đạp, phía sau có 3 cái đuôi nhỏ đi theo. Nhị ca, nhị bá phụ ơi. Yêu Yêu lại đây với nhị bá phụ nào. Đầu còn đau không con? Có thấy chỗ nào không khỏe không? Không đau nữa, Giao Giao bây giờ khỏe lắm rồi. Khỏe mạnh như một chú bê con vậy. Ha ha ha, cái thân hình nhỏ bé này của cháu mà cũng đòi cháu nhìn thân hình nhị ca cháu kia, thế mới gọi là khỏe mạnh. Hoa chắc chính nghe thấy cha mình nói vậy, liền đứng dậy đi đến bên cạnh em gái. Giao Giao còn nhớ nhị ca không? Vâng, em nhớ nhị ca và nhị tẩu. Còn có cả cháu trai lớn và cháu gái lớn nữa.
Hoa Ngọc Giao, cô nói cho tôi biết, cô còn bao nhiêu đứa cháu nội cháu ngoại nữa hả? Mô hình của tôi không đủ dùng nữa rồi cô biết không? Ồ, vậy tôi biết làm sao được chứ? Gia tộc to lớn quá cũng là lỗi của tôi sao? Nhưng mà những người khác đều nhớ, chỉ là không nhớ nhị bá nương phải không? Hi hi, nhị bá nương, tiếng nhị bá nương ngọt ngào này khiến Ngưu Đại Hoa vốn đang nghiêm nghị cũng phải mềm lòng. Yêu yêu của chúng ta vẫn là lúc này đáng yêu nhất. Được rồi, đi chơi đồ chơi đi, nhị bá nương đi dọn cơm đây. Lát nữa ở lại nhà nhị bá nương ăn cơm tối nhé. Không đâu, Kiều yêu về nhà ăn ạ. Tiểu Ngộ, Đà Đà, cháu trai lớn. Kiệt Kiệt, cháu trai lớn. Hét lớn tiếng thế làm gì? Sợ người khác không biết hai đứa bay giọng to hay sao? Hai anh em sinh đôi thấy cô bé ngẩng đầu vất vả, liền cùng nhau ngồi xổm xuống để nhìn thẳng cô bé. Đà Đà, cháu trai lớn. Kiệt Kiệt, cháu trai lớn, muốn làm quan thì phải học tập thật tốt nhé. Người lớn đang nói chuyện sao không lên tiếng. Hoa Ngọc Giao nghe thấy nhị ca Hoa làm chứng cho mình, bộ ngực nhỏ ưỡn lên, mê mông. Chẳng phải đúng là bậc bề trên sao? Vâng, thưa tiểu cô, chúng cháu sẽ học tập thật tốt. Hoa Ngọc Giao giả vờ nghiêm túc gật đầu, đôi tay nhỏ chắp sau lưng đi đến bên cạnh nhị bá phụ. Hồng Quân, đem đồ trong tay vào trong phòng cất đi. Chúng ta về thôi. Rõ ạ. Ông ngoại, sao lại mang đồ sang nữa rồi? Nhị ca, chẳng phải hôm nay mượn xe đạp đi lên trấn sao? Lúc mua đồ sẵn tiện mua một ít cho gia đình luôn. Sau đó không đợi người khác kịp nói gì, liền vội vàng bế con gái nhỏ lên. Chúng ta đi thôi. Nhị ca quay đầu lại, thấy Hồng Quân và Kiến Đãng vội vàng đi theo. Đạt Đạt, cháu trai lớn, cháu đã làm xong bài tập chưa? Ồ, cái đó, ba cô bảo cháu mang cái giỏ này qua trả cho ông Út ạ. Bây giờ cháu đem giỏ vào trong nhà đây, sau đó về làm bài tập ngay. Vậy cháu cất xong rồi thì về làm bài tập đi nhé. Dạ vâng, tiểu cô. Hoa Chính Đạt ngồi xổm xuống nhìn ngó xung quanh, sau đó nhanh tay véo nhẹ lên mặt tiểu cô một cái, rồi một mạch chạy tót vào trong nhà. Cất cái giỏ xong, lại liều mạng chạy ra ngoài. Hi hi, quả nhiên là thích y như tưởng tượng. Hoa Ngọc Giao nhìn theo bóng dáng cháu trai lớn cứ như bị chó đuổi, nghi hoặc nghiêng nghiêng đầu. Yêu yêu, con đang nhìn gì thế? Cha Kiêu yêu đang nhìn cháu trai lớn ạ. Cháu trai lớn nào? Ý con là Đạt ca hả? Anh ấy qua trả giỏ, sau đó véo mặt cô, đặt cái giỏ xuống rồi chạy mất tiêu rồi. Mời ký chủ tiêu hết 15 đồng trước 12 giờ trưa mai. 15 đồng. Phần thưởng hoàn thành, điểm năng lượng và 30 đồng. Gạo và bột mì mỗi loại 10 cân, 1 phiếu xe đạp, 3 phiếu lương thực, 2 phiếu thịt, 2 tem thư, phiếu vải. Nếu nhiệm vụ không hoàn thành, hình phạt, ký chủ phải đứng trung bình tấn 1 tiếng đồng hồ, cộng thêm chạy 5 vòng quanh đại đội. Mời ký chủ trước 5 giờ chiều mai hoàn thành nhiệm vụ thu thập 8 loại thực vật không ô nhiễm. Trong đó có 2 loại thực vật bắt buộc phải là dược liệu. Phần thưởng hoàn thành, 5 điểm năng lượng, 2 cân kẹo sữa, 2 cân đường đỏ, 2 cân bánh quy. Nhiệm vụ thất bại, hình phạt ký chủ thực hiện 50 lần đứng lên ngồi xuống. Lưu ý, phải là đứng lên ngồi xuống đúng tiêu chuẩn. Hệ thống, ngươi không tin tưởng ta đến mức nào vậy? Ta là hạng người hay đầu cơ trục lợi sao? Hệ thống chính yêu cầu chúng tôi phải ghi chú trước. Tuyệt đối không phải bồn hệ thống không đủ tin tưởng ký chủ. Nhưng mà, ngươi bảo ta hoàn thành nhiệm vụ thứ 2 trước 5 giờ chiều mai. Liệu có quá gấp không? Ta ngồi xe bò lên trấn, lúc về còn phải đợi xe bò nữa. Làm sao mà về nhanh thế được chứ? Ký chủ, hệ thống chỉ có nhiệm vụ phát lệnh. Có thể hoàn thành hay không? Không nằm trong phạm 6 suy xét của bồn hệ thống. Mời ký chủ hoàn thành nhiệm vụ đúng hạn. Đang nghĩ gì thế? Xem cái miệng nhỏ này chu lên đến mức có thể treo cả hũ nước tương rồi kìa. Đi nào, cha đưa yêu yêu về phòng ngủ. Trở về phòng, Hoa Ngọc Giao lúc này mới nói với Hoa Trung Ý về chuyện nhiệm vụ. Yêu yêu đừng lo, vẫn kịp mà. Ngày mai Ngũ Gia Gia bọn họ phải ra trần đón thanh niên trí thức. Họ đi bằng xe máy kéo. Thanh niên trí thức à? Yêu yêu biết thanh niên trí thức là gì không? Dạ không ạ. Thanh niên trí thức là cái gì thế à? Thanh niên trí thức ấy à, chính là những người trẻ tuổi ở thành phố, đến vùng nông thôn của chúng ta, hoặc là những nơi khác cần xây dựng. Là những người đến để hỗ trợ xây dựng. Sau khi xuống nông thôn, họ cũng ra đồng làm việc giống như chúng ta, hoặc làm những việc có ý nghĩa khác. Thật ra cha cũng nghe anh rể hai của con nói thôi. Được rồi, cha sẽ nói với mẹ con, ngày mai bảo bà ấy đưa con đi bằng xe bò. Quân Quân và Đáng Đáng cũng đi nữa đấy. Hôm nay đã hứa với các cháu rồi. Làm người thì không được nói lời không giữ lời. Đi nào, dì nhỏ đưa các cháu đi mua sắm. Dì ơi, còn bán sữa bột không à? Vẫn còn một hộp này, cháu có muốn không? Muốn à, để cho cháu trai của cháu ăn thử. Đúng là 2 đồng, em còn muốn gạo và bột mì mỗi loại 5 cân, 2 cân đường đỏ. Tổng cộng là 11 đồng 2 hào. Cần thêm tem lương thực, tem vải nữa, tem đường và 2 tờ tem vải. Mẹ yêu yêu đói rồi, dì nhỏ ơi. Quẩy thật sự rất ngon ạ. Chứ còn gì nữa, dì nhỏ khi nào lừa cháu chưa? Dì nhỏ nói ngon thì chắc chắn là ngon rồi.
Vâng ạ, dì nhỏ lợi hại nhất. Mẹ, là bác Thất ạ. Thất ca, vợ lão yêu. Các em đây là Thất ca. Em đưa yêu yêu đến bệnh viện kiểm tra. Kiểm tra xong rồi, giờ đang định về đây. Khương Hồng Quân nghe thấy bà ngoại nói đưa dì nhỏ đi bệnh viện, có chút nghi hoặc nhìn bà ngoại, sau đó lại nhìn dì nhỏ. Cậu bé dường như nhớ là đâu có đi bệnh viện đâu. Tại sao bà ngoại lại nói như vậy? Thôi bỏ đi, bà ngoại nói sao thì là vậy. Bạn có tin được không? Tiểu Di 5 tuổi dẫn 2 đứa cháu ngoại đi tìm trứng vịt trời. Tiểu Di, chúng ta đến chân núi làm gì vậy ạ? Mê mưng, để xem có trứng gà rừng không nào. Hoa Ngọc Giao vừa đi vừa nhìn đám cỏ dưới đất. Một lúc sau, cô bé đưa tay nhổ một cây cỏ dại. Đinh, phát hiện ông Thảo, có thu hồi không? Có, mời ký chủ tiếp tục cố gắng. Thừa thắng xông lên, nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu Di, Di nhìn kìa, ở đây thực sự có trứng gà rừng nè. Để Di xem nào qua. Vận may của chúng ta thật tốt quá đi. Là do Tiểu Di lợi hại đó. Tiểu Di bảo đi tìm trứng gà rừng là có ngay. Bình thường tụi cháu tới đây chẳng bao giờ nhặt được. Di ơi, đúng không? Anh nói đúng đó. Tụi cháu tới đây bao nhiêu lần rồi mà chẳng nhặt được đâu. Chúng ta mau nhặt trứng lên trước đã. Lát nữa người khác thấy là họ vào tranh với chúng ta đó. Mê mơn đúng, anh bỏ vào túi 2 của này. Tiểu Di bỏ vào túi 2 của này. Đãng bỏ vào túi 1 quả là vừa hết rồi. Đinh, phát hiện một cây hoàng cầm. Có thu thập không? Có, chúc mừng ký chủ đã thu thập được 8 loại thực vật không ô nhiễm. Phần thưởng đã được gửi vào không gian hệ thống. Quân, đãng, qua đây nào. À, là kẹo sữa. Cảm ơn Tiểu Di. Đi thôi, chúng ta về nhà ăn cơm trưa nào. Tiểu Di như thế này thật là tốt. Tiểu Di không còn ngẩn ngơ nữa rồi. Đãng ngày nào cũng có kẹo sữa ăn. Tiểu Di, sau này Di đừng ngẩn ngơ nữa nhé. Đãng thích Tiểu Di như này. Đến được. Trước đây là do Di bị bệnh thôi. Giờ Tiểu Di khỏe rồi. Sẽ luôn luôn cho Đãng ăn kẹo sữa. Dạ, Quân cũng sẽ bảo vệ Tiểu Di thật tốt. Sẽ không để Tiểu Di bị thương đâu. Cha ơi, Đến ơi, sao thế con gái? Đến cha, Yêu có chuyện muốn nói ạ. Hai vợ chồng già nhìn nhau một cái. Yêu nói đi con, cha và mẹ chuẩn bị sẵn sàng rồi đây. Cha, mẹ, Tiểu Thần Tiên tối qua đã nói với con một chuyện. Chuyện gì vậy con gái? Cha cũng mới sực nhớ ra đây. Tập trước có nói đến một thanh niên trí thức họ Trần, không muốn ở căn nhà đã được sắp xếp, mà lại nhắm trúng căn nhà của nhị bá phụ. Để được dọn vào nhà nhị bá phụ, hắn đã dùng đủ mọi chiêu trò xấu xa. Chẳng biết tên thanh niên trí thức Trần đó đã nói gì với nhị tẩu, cuối cùng vẫn đưa hắn về nhà ở. Chẳng phải nói chỉ ở vài ngày thôi sao? Còn có thể xảy ra chuyện gì được chứ? Chẳng phải là đã xảy ra chuyện rồi sao? Tên thanh niên trí thức Trần đó dọn vào nhà nhị bá phụ, hoàn toàn không hề có ý định rời đi. Sao lại có thể không rời đi chứ? Đó đâu phải nhà của hắn. Người ta không cho ở mà hắn vẫn cứ lì lợm ở lại à? Mê mâng, đúng là cứ lì lợm ở lại đấy. Thấy nhị tẩu và mọi người hiền lành dễ bắt nạt, nên cứ thế mà ra sức sai bảo họ, để có thể ở lì trong nhà nhị bá phụ mãi. Hắn thừa lúc nhị ca không chú ý, lẻn vào phòng rồi vu khống nhị ca giở trò lưu manh. Cuối cùng nhị ca Hàn Uyên bị đưa đi cải tạo lao động. Chuyện này, đây là chuyện con người có thể làm ra sao? Hắn mưu tính cái gì chứ? Mưu tính căn nhà của nhị ca sao? Để tìm một nơi ở thoải mái. Cũng không phải là không có kẻ này sinh ý đồ xấu. Cảm giác không đơn giản như vậy. Yêu, Tiểu Thần Tiên còn nói gì khác không? Hoa Ngọc Giao nghe trà nói xong thì suy nghĩ kỹ lại. Rõ ràng kiếp trước người nhà họ Hoa đều rất tốt mà, nhưng tại sao đều không có kết cục tốt đẹp chứ? Gia tộc họ Hoa đã gặp phải tai ương, bao gồm cả đại gia lớn tuổi nhất, cho đến cả đứa cháu nhỏ tuổi nhất đều không có kết cục tốt. Rốt cuộc là tại sao chứ? Chẳng lẽ nhà họ Hoa còn có bí mật nào mà mình không biết sao? Cha, Tiểu Thần Tiên không có nói ạ? Hay là để tối nay con hỏi thử xem? Không cần Tiểu đâu. Thần Tiên có thể cho chúng ta biết bấy nhiêu đã là tốt lắm rồi. Những việc còn lại cứ để cha thu xếp. Hắn đã muốn vào ở nhà của nhị ca như vậy, chi bằng chúng ta trực tiếp mở cửa cho hắn vào. Cha định dùng kế mời quân vào dọ sao? Ồ, con gái của cha cũng biết dùng thành ngữ rồi kìa. Chuyện này liên quan đến nhà nhị ca. Cha đi sang nhà nhị ca để bàn bạc với anh ấy xem sao. Nhị ca, sao huynh lại nhìn đệ như thế? Trên mặt đệ có dính gì sao? Cũng không có gì. Đệ đến cho ta có việc gì không? Không có việc thì không được đến sao? Đến tán cậu chút thôi mà. Ta còn lạ gì đệ nữa? Đúng là không có việc thì chẳng thấy mà. Nói đi, có chuyện gì? Đừng làm lỡ giấc ngủ của ta. Hoa Trung Ý đã đem chuyện Tiểu Thần Tiên chỉ điểm cho con gái nhỏ, kể lại cho ông ấy nghe, và cả những chuyện mà Hoa chấp chính sẽ trải qua sau này nữa. Tất cả những chuyện này đều là Yêu nói với đệ sao? Đúng vậy, huynh biết chuyện từ khi nào? Yêu có thể giao tiếp với Tiểu Thần Tiên chính là vào ngày thứ 2 sau khi con bé gặp chuyện. Hesi, đi thôi, nhị ca, ta ra ngoài. Chúng ta đi đâu vậy? Đến nơi rồi đệ sẽ biết. Đại bác, người của Hoa gia đó đã xuất hiện rồi, huynh chắc chắn chứ? Mê mâng, xuất hiện rồi. Cái gì xuất hiện? Ai xuất hiện? Xuất hiện rồi, chắc không phải là Yêu đâu nhỉ? Là Tiểu Yêu phải không? Đúng vậy, thưa đại bác. Không phải, đại bác, nhị ca, hai người đang đánh đố gì vậy?
Sao đệ nghe mà không hiểu gì hết vậy? Trăm năm trước, tộc trưởng của tộc họ Hoa chúng ta đã cứu một vị ẩn sĩ sống ẩn giật nơi thâm sơn. Để báo đáp ơn cứu mạng, vị ấy đã gieo một quẻ cho tộc họ Hoa. Vị ấy đoán định rằng trăm năm sau, tộc họ Hoa chúng ta sẽ gặp một đại kiếp nạn. Để cắt đứt nhân của, vị ẩn sĩ đã chỉ cho chúng ta con đường thoát duy nhất. Trăm năm sau, tộc họ Hoa sẽ có một người mang đại khí vận giáng thế. Sau khi biết chuyện này, tộc trưởng họ Hoa cùng các vị trưởng lão đã bàn bạc, liền đem một số vật phẩm quý giá hiếm có chôn giấu sâu dưới lòng đất để mang lại sự hỗ trợ nhất định cho chúng ta trong tương lai. Còn chuyện đệ nói về Trần Chí Thanh, chắc chắn hắn ta đến đây là vì những thứ này. Còn về việc hắn làm sao mà biết được, chúng ta vẫn cần phải điều tra thêm. Dù sao thì chuyện này, ngoại trừ những người trong tộc họ Hoa trên 50 tuổi ra, thì không còn ai khác biết cả. Người mang đại khí vận đã xuất hiện. Chúng ta phải nhanh chóng thông báo cho nhị bác của các đệ, bảo huynh ấy quay về một chuyến. Nếu hắn đã muốn chuyển vào nhà ở thì cứ để hắn ở đi. Đến lúc đó mấy đứa con trai các con đều ra ngoài mà ở. Ký chủ, cô mau tỉnh lại đi mà. Chuyện gì vậy? Ta vừa mới nằm xuống ngủ thôi mà, đã bị ngươi làm cho tỉnh giấc rồi. Ký chủ à, đã là lúc nào rồi? Sao cô vẫn còn có thể ngủ được chứ? Có chuyện gì sao? Đã là lúc này rồi. Ta không đi ngủ thì còn có thể làm gì nữa? Ngươi mau nói lẹ đi để ta còn ngủ. Không nói là ta ngủ bây giờ đấy, buồn ngủ lắm rồi. Đừng mà, thế giới này đã xuất hiện lỗ hổng rồi. Vừa nãy hệ thống phát hiện có hệ thống khác xuất hiện ở gần đây. Hả, ngươi vừa nói cái gì? Không lẽ là ta nghe nhầm rồi sao? Ôi trời ký chủ ơi, cô mới có 5 tuổi thôi. Cùng lắm là giày tai chưa ngoái sạch thôi. Hệ thống các ngươi bị tràn lan rồi sao? Mà lại đưa hai hệ thống vào cùng một thế giới vậy? Sao có thể chứ? Chúng ta đều là độc nhất vô nhị. 3.000 tiểu thế giới còn không đủ để phân bổ nữa là. Cái hệ thống này chỉ là bản nhái thôi. Chắc là tới để gây chuyện rồi. Vậy thì là do bên thống kê các ngươi không có trách nhiệm rồi. Bản nhái thì chắc chắn là nơi nào cũng có rồi. Hậu thế Hoa Hạ, mấy thứ đồ nhái đó còn đầy dãy ra kìa. Được rồi, giờ phải làm sao đây? Phải xóa bỏ nó hả? Tất nhiên rồi ký chủ. Hệ thống nhái không nên tồn tại. Chúng sẽ phá hoại khí vận của thế giới này. Cho nên chúng ta nhất định phải xóa bỏ nó đi. Mê mơ, rồi sau đó cái gì mà sau đó? Ngươi cũng đã nói rồi, hệ thống nhái không thể so bì với hệ thống bản quyền. Ngươi trực tiếp tiêu diệt nó là được rồi. Nói với ta thì có ích gì chứ? Ta đâu phải hệ thống, cũng không thể giúp ngươi xóa bỏ hệ thống nhái được. Không thể nói như vậy được. Bây giờ chúng ta đã ràng buộc linh hồn, là một thể rồi. Cũng không thể giúp cô xóa sổ hệ thống hàng nhái đó đâu. Nó cũng có thể xóa sổ ta. Chúng ta dù sao cũng là linh hồn ràng buộc, là một thể mà. Vậy nên là cô mau giúp bản hệ thống tìm ra cái hệ thống đó đi. Bản hệ thống cảm nhận được nó hiện giờ vẫn còn là một hệ thống yếu ớt. Chúng ta cùng nhau hấp thụ nó. Không chỉ kiếm được năng lượng, mà còn có thêm một chức năng nữa. Biết đâu còn có thể nâng cấp lên hệ thống 3 sao ấy chứ. Được rồi, tôi biết rồi. Anh có cảm nhận được nó đang ở hướng nào không? Không có, nó chạy nhanh quá. Nhưng hiện tại nó đang thiếu hụt năng lượng. Chắc hẳn chẳng bao lâu nữa Túc, chủ của nó sẽ bắt đầu làm nhiệm vụ thôi. Gần đây chúng ta cứ chú ý đến những trạng thái bất thường là được. Được, vậy mai tôi sẽ chú ý hơn. Đúng rồi hệ thống. Hôm nay tôi đã kể cho cha nghe chuyện kiếp trước rồi. Anh có thể kiểm tra xem Trần Chí Thanh, ông ta có phải là đặc vụ địch hay gì không? Không vấn đề, cứ giao cho bản hệ thống. Lúc này, hệ thống tìm bảo vật hàng nhái đang trốn trong tâm trí Trần Tuyết. Đang run lẩy bẩy, một chút động tính cũng không dám phát ra. Hu, sao mình lại xui xẻo thế này chứ? Vừa mới ràng buộc với túc chủ xong, nhiệm vụ mới làm được một cái, đã bị hệ thống chính chủ nhà người ta phát hiện rồi. Bây giờ trực tiếp chuồn lẹ liệu có còn kịp không đây? Túc chủ, có hỉ rồi. Nói gì vậy? Tôi mới 5 tuổi thôi đó nha. Chẳng lẽ hệ thống cũng có thể? Cô, vừa nãy lúc bản hệ thống đi kiểm tra nhân vật mục tiêu, phát hiện ra nhân vật mục tiêu chính là người sở hữu hệ thống hàng nhái. Bản hệ thống đã đánh dấu lên người cô ta rồi. Chỉ cần lần sau túc chủ và nhân vật mục tiêu cách nhau trong vòng 3 mét, bản hệ thống có thể hấp thụ được nó. Bé con 5 tuổi tại sao lại tranh thanh toán với ông lão? Con đã nói với nhị ca rồi về những chuyện sắp xảy ra với Yêu Yêu và gia đình họ. Sau khi nhị ca biết chuyện, đã đưa con đến nhà đại bá. Nhà đại bá? Vậy là đại bá và nhị ca đều biết chuyện của Yêu Yêu rồi sao?
Đều biết cả rồi. Bác cả bảo từ ngày mai hãy để chúng ta yên tâm đi làm. Bác ấy sẽ đưa Yêu Yêu đi hoàn thành những việc mà tiểu thần tiên sắp xếp. Thế này không hay lắm đâu. Không sao đâu. Con gái nhỏ nhà chúng ta bây giờ là hy vọng của cả tộc họ Hoa. Bác cả sẽ bảo vệ tốt cho con bé. Hy vọng gì cơ? Ông nói thế này có hơi quá lời không? Đây là lời truyền lại trong tộc, nói rằng 100 năm sau, chính là lúc này đây, tộc họ Hoa sẽ gặp phải đại kiếp nạn. Nếu người có khí vận lớn xuất hiện, có thể tiến xa hơn, còn nếu không xuất hiện, tộc họ Hoa sẽ lụi tàn. Hoa Ngọc Giao nghe vậy, cơ thể nhỏ bé khẽ run, lụi tàn. Đây chẳng phải là kết cục của kiếp trước sao? Cha, mẹ Yêu Yêu tỉnh rồi. Cha, con nghe thấy hết rồi. Nhà bác hai có phải có thứ gì đó không? 100 năm trước, tộc họ Hoa biết sẽ gặp phải kiếp nạn này, nên đã chôn giấu không ít bảo vật ở khắp nơi. Hoa Ngọc Giao gật đầu. Vậy thì giải thích được rồi. Biết đâu cái hệ thống trong lời Trần Chi Thanh nói chính là một hệ thống tìm bảo vật. Cha, lúc này con vừa ngủ một giấc, tiểu thần tiên nói, trong người Trần Chi Khiêm có một thứ gọi là hệ thống. Hình như nó có thể giúp người ta tìm bảo vật. Tiểu thần tiên bảo, ngày mai hãy để con đến gần Trần Chi Thanh trong vòng 3 mét. Người sẽ thu hồi cái hệ thống đó. Vừa rồi tiểu thần tiên lại nói chuyện với Yêu Yêu đấy cha. Chỉ cần đến gần 3 mét là có thể thu hồi cái thứ gọi là hệ thống đó sao? Đúng vậy à cha. Ngày mai Yêu Yêu phải lên trấn mua đồ. Đợi Yêu Yêu về, cha lại đưa Yêu Yêu đi tìm Trần Chi Thanh nhé. Có nhiệm vụ mới rồi. Vâng, vậy ngày mai phải tiêu 30 tệ đấy ạ. Nhiều thế cơ à bác cả. Yêu Yêu vẫn chưa tỉnh hẳn đâu. Cứ để con bé ngủ ở phía trong đi. Em biết rồi, anh về đi. Hoa Trung Ý từng chút một, cứ đi được 3 bước lại quay đầu nhìn, chậm rãi rời khỏi gốc cây dương. Chuyện Yêu Yêu cần làm có gấp không? Dạ không gấp đâu ạ. Đại gia gia, Yêu Yêu chỉ cần làm xong trước 12 giờ là được rồi ạ. Vậy chúng ta đi ăn sáng trước, sau đó gọi điện cho nhị gia gia của cháu. Hai ông cháu đến tiệm cơm quốc doanh. Nhanh chóng gọi xong bữa sáng cho mình và Hoa Ngọc Giao. Sau đó, khi đang chuẩn bị trả tiền, Hoa Ngọc Giao liền nhanh chóng giơ cao tờ 5 đồng trong tay lên. Đại gia gia, để Giao Giao trả tiền cho. Thím ơi, mau lấy tiền đi ạ. Được rồi. Đúng rồi, còn cần 2 lạng phiếu lương thực nữa. Đại gia gia đưa Yêu Yêu đi ăn. Sao có thể dùng tiền của Yêu Yêu được? Đồng chí, cô trả lại tiền cho con bé đi, để tôi trả. Không cần đâu ạ. Thím ơi, cứ dùng tiền của Yêu Yêu đi. Đại gia gia, ông cầm lấy đồ đi mà. Đại gia gia phải nghe lời chứ. Nhiệm vụ bên đó giao cho Yêu Yêu là gì vậy? Cha không nói với đại gia gia sao à? Không, cha cháu chỉ nói việc này không khó. Hoa Ngọc Giao nhìn trái nhìn phải, sau đó ghé sát tai Hoa đại gia gia. Đại gia gia, nhiệm vụ hôm nay là phải tiêu hết 30 đồng đó ạ. Cái gì cơ? Tiêu hết 30 đồng à? Nhiệm vụ gì thế này? Lại còn có chuyện coi việc tiêu tiền là nhiệm vụ nữa sao? Thì đó chính là nhiệm vụ mà. Vẫn còn các nhiệm vụ khác nữa. Nhưng những cái đó ở đại đội là có thể làm được rồi. Đây chính là đại khí vận chăng? Tiêu tiền làm nhiệm vụ mà còn có phần thưởng nữa. Đúng là đại khí vận. Lão nhị, là anh cả đây. Trong nhà có việc. Được rồi anh cả, lát nữa em sẽ đi sắp. Xếp công việc rồi về ngay. Về rồi nói sau. Cúp máy, Hoa Ngọc Giao nhìn Hoa đại gia gia. Thấy ông thản nhiên cúp điện thoại. Cô bé có chút nghi hoặc nhìn ông. Đại gia gia ơi. Hoa đại gia gia đại khái biết cô bé muốn hỏi gì. Ngắt lời ông ấy, đại gia gia nói, Tiểu Yêu Yêu, chúng ta đi mua ít thịt về làm thịt các bếp. Gia gia của con thích ăn thịt các bếp nhà làm nhất đấy. Dạ được ạ, Giao Giao cũng rất thích ăn thịt các bếp. Tiểu Yêu Yêu, lát nữa muốn mua gì nào? Bên kia có nói nhất định phải mua món gì không? Không có à, chỉ cần tiêu hết tiền là được rồi. Chúng ta có thể mua thêm nhiều lương thực, mang về chia cho ông nội, các bác và mẹ nữa. Việc này cứ giao cho Ngũ gia gia của con. Về nhà đại gia gia sẽ nói với ông ấy. Chúng ta sẽ giúp đỡ những gia đình khó khăn trước. Vậy Yêu Yêu còn muốn giúp đỡ các chú bộ đội nữa à? Không ngờ nhóc con mới 5 tuổi mà đã biết lo cho nhân dân rồi. Đợi đến khi nhị gia gia của con về, chúng ta sẽ giao việc này cho ông ấy. Nhóc con, là cháu à? Hôm nay cháu cùng ông đi mua đồ sao? Hoa Ngọc Giao nhìn thầm thầm trước mặt, quan sát ánh mắt bà ấy đang đánh giá mình và đại gia gia. Trong lòng thầm kêu không ổn. Ngày nào cũng tiêu tiền thế này em là sẽ khiến người ta nghi ngờ mất. Thời đại này làm gì có ai tiêu tiền kiểu này chứ? Vâng, chào thầm thầm, các chú các thím trong đại đội bận làm nhiệm vụ, không có thời gian đi mua đồ, nên nhờ đại gia gia mua giúp luôn ạ. Ồ, hóa ra là vậy. Chu choa, đây chẳng phải là con gái nhỏ nhà lão Hoa sao? Sao lại ra ngoài đồng thế này? Thầm thầm, cháu đến tìm cha mẹ ạ. Thầm có biết hôm nay cha mẹ của Yêu Yêu ở mảnh ruộng nào không ạ? Mẹ cháu hôm nay nhận nhiệm vụ dạy thanh niên trí thức thu hoạch, ở ngay mảnh ruộng phía trước kia kìa. Dạ, cảm ơn thầm thầm. Cha, con về rồi đây. Hoa Trung Ý liếc nhìn Trần Tuyết đang cúi người thu hoạch, rồi nói với con gái nhỏ. Cha đưa Yêu Yêu lại gần thêm chút nữa. Đến nơi, cảm thấy khoảng cách đã hòm hòm.
Hoa Ngọc Giao gào thét trong đầu, hệ thống. Hệ thống có đó không? Hệ thống. Ngươi có còn muốn thu hồi hệ thống lậu không hả? Vốn đang lặn mất tăm, hệ thống nghe Hoa Ngọc Giao nhắc đến. Việc thu hồi hệ thống lậu liền hiện ra ngay lập tức. Muốn. Ký chủ ơi, cái này nhất định phải thu hồi chứ. Được rồi, ngươi xem khoảng cách này ổn không? Nếu được thì bắt đầu làm việc đi. Tuân lệnh. Phát hiện hệ thống lậu ở gần đây. Xin hỏi có muốn thu hồi không? Việc này cũng liên quan đến ta sao? Tất nhiên rồi ký chủ, chúng ta giờ đã là một thể mà. Đây cũng coi như là một nhiệm vụ của ký chủ. Đương nhiên là có liên quan đến ký chủ rồi. Ký chủ mau đồng ý đi. Đã khóa mục tiêu. Bắt đầu thu hồi. Chú em ơi, hay yêu. Còn muốn vùng vẫy nữa hả? Mong ngoan ngoãn chịu trói đi thôi. Cái hệ thống dở hơi này là sao vậy chứ? Ngươi đang chơi đùa đấy à? Không biết là nhân vật phản diện trước khi chết thường nói nhiều lắm sao? Kết thúc nhanh lên. Đêm dài lắm mộng, hiểu không hả? Ký chủ xem người nói kia. Chúng ta mới không phải là phản diện nhé. Chúng ta chỉ là nói hơi nhiều thôi. Đó cũng là phe chính diện nói nhiều, được chưa? Được rồi, người mau kết thúc đi. Lát nữa để nó chạy mất. Người khóc là người chứ không phải ta đâu. Không thể nào, ký chủ, hệ thống này sẽ kết thúc trận chiến ngay lập tức. Đưa đây cho ta, đã thu hồi xong hệ thống. Có chuyển hóa thành năng lượng không? Không phải ngươi muốn nâng cấp sao? Sao còn phải chuyển thành năng lượng? Ngươi tự dùng để nâng cấp luôn không được à? Cần người xác nhận mới có thể chuyển thành năng lượng. Nhanh lên nào. Hệ thống này còn đang đợi đây. Mời ký chủ xác nhận có chuyển hóa thành năng lượng không? Có, đã chuyển hóa năng lượng xong. Hiện có 5.000 điểm năng lượng, có sử dụng không? Dùng 1.000 điểm năng lượng để nâng lên cấp 2. Đồng ý, hệ thống bắt đầu nâng cấp. Thời gian nâng cấp lần này là 3 phút. Mời ký chủ kiên nhẫn chờ đợi.